Đại tiểu thư Lâm gia, Lâm Thanh Tố. Tiêu rồi. Tối qua vậy mà nhất thời nổi nóng, say rượu rồi tùy hứng với một người xa lạ. Ngủ xong rồi, tính bỏ đi sao? Cả lời chào cũng không có. Tạm biệt. Anh trông đẹp trai quá. Trông giống ai đó nhỉ? Soái ca. Anh trông giống soái ca. Lãnh Thanh Tùng. Sao lại là anh? Thì ra tối qua không phải ảo giác. Không phải tôi thì cô còn muốn là ai? Chỉ cần không phải anh là được. Luật sư đẳng cấp Kinh Hải, Lãnh Thanh Tùng. Lâm tiểu thư bình thường dễ dãi vậy sao? Là đàn ông là được. Coi như vậy đi. Dù sao không phải anh đều được. Tối hôm qua vậy mà gọi tên tôi cả đêm, giọng cô khàn cả rồi. Muốn nối lại tình xưa với tôi thì cứ nói thẳng, đừng có làm mấy trò tình cờ gặp lại này. Thanh Tố, sao cô lại vô dụng như vậy? Anh đừng có tự mình đa tình. Tôi không bao giờ quay lại. Nhất là loại như anh, cỏ héo lại còn thối. Cô có ý gì? 5.000 tệ này, tiền phòng đủ chưa? Anh nhắc tôi mới nhớ. Cái này mới là tác phong của lãnh đại luật sư. Lâm tiểu thư, trong tiệc đính hôn, vị hôn phu của cô kéo theo cô thư ký bỏ trốn. Nhà họ Lâm đã rối loạn cả lên rồi. Nếu tôi đem chuyện đêm xuân với tôi tiết lộ ra ngoài, cô nghĩ sẽ thế nào? Liên quan gì đến anh? Không liên quan. Nhưng tôi thích nhìn cô xa cơ lỡ vận. Không nhìn ra được. Lãnh đại luật sư mặc vest vào, trông cũng ra dáng người. Cởi quần áo ra, cũng chỉ là một tên cầm thú đội lốt người. Lâm Thanh Tố, tôi đợi cô đến cầu xin tôi. Lãnh Thanh Tùng, mơ đi. Chúng ta cả đời này tốt nhất là đừng bao giờ gặp lại. Có một vụ án muốn nhờ luật sư Lãnh. Tôi không phải là y quan cầm thú sao? Cũng đáng để cô tin tưởng tôi. Y quan cầm thú trong một số trường hợp cụ thể là lời khen. Ví dụ như trên giường. Lâm tiểu thư, sáng nay cô chẳng phải còn nói hai ta tốt nhất là vĩnh viễn đừng gặp nhau nữa sao? Anh đại nhân đại lượng, hãy coi như những lời tôi nói quên hết đi. Không thể quên. Tôi có trí nhớ tốt. Dù sao thì Lãnh Thanh Tùng, tôi cũng là mối tình đầu của anh. Chút việc nhỏ này anh sẽ không từ chối giúp chứ? Không thể giúp. Tối qua chúng ta chẳng phải vừa mới bên nhau sao? Sao nhẫn tâm vậy? Tôi nhẫn tâm vậy chẳng phải đều là do cô dạy tôi sao? Tôi dạy anh khi nào chứ? Năm đó chính là cô cứ cầm tôi xong rồi bỏ chạy. Bây giờ chiêu này cũng không còn tác dụng nữa rồi. Đổi chiêu đi. Năm đó cũng chưa thấy Lãnh đại luật sư thù ra như vậy. Được. Vậy tôi sẽ nói về hiện tại. Bây giờ cô dùng tôi để bù đắp khoảng trống mà vị hôn phu để lại cho cô. Đồ khốn. Còn coi tôi như trò chơi quan hệ công chúng.
Không được tức giận. 100 tỷ, cuộc sống không tiền, chẳng khác nào chó lợn. Hôm qua tôi uống say quá. Lãnh luật sư thấy tôi có chỗ nào làm không đúng. Tôi xin lỗi anh. Chỉ cần có thể làm được. Anh cứ việc nói. Cứ việc nói. Cô chắc chứ? Nhưng chỉ có một điều. Lãnh luật sư, tuyệt đối đừng để thù oán với tôi. Để trong lòng mà không chịu nhận vụ của tôi. Con người mà, một khi đã có uất ức sẽ không tốt cho sức khỏe. Tôi cũng là vì sức khỏe của lãnh luật sư mà nghĩ. Lâm tiểu thư tuy không được xinh đẹp, nhưng tâm địa lại khá tốt bụng. Sao vậy? Bệnh Parkinson. Lúc hắt nước vào tôi bị Parkinson. Lúc sờ soạn tôi, sao tôi không phát hiện ra? Có cần tôi giúp cô nhớ lại chi tiết tối qua không? Không cần. Cô còn tưởng tôi vẫn là cái thằng dùng tiền là có thể đuổi đi được. Đúng vậy. Bây giờ anh có tư cách từ chối tôi. Nhưng người muốn nhận vụ án của tôi xếp hàng từ Kinh Hải đến Pháp. Hơn nữa tôi có rất nhiều tiền. Lại không thuê được luật sư sao? Vậy sao? Đi đi. Lãnh tổng, có một vị tiên sinh tên Lâm Thiên Hạo tìm ngài. Dâu, trợ lý Lãnh Thanh Tùng. Tên anh cả mưu mô đó. Hắn ta hận mẹ mình đến nghiến răng nghiến lợi. Nếu hắn ta mà thuê Lãnh Thanh Tùng thì mình và mẹ chắc chắn sẽ bị đuổi ra ngoài. Cô nói với hắn ta là không gặp. Lãnh tổng, lời bà chủ nói anh không nghe phải không? Ai là bà chủ? Quay lại. Làm tôi ngạt quá đi mất. Luật sư Lãnh, anh không giúp tôi cũng không thể hại tôi chứ. Lâm Hạo Thiên vẫn luôn nhòm ngó tài sản của nhà họ Lâm. Hắn ta hận nhất chính là tôi. Nếu giúp hắn, anh chẳng khác nào hại tôi. Cô tưởng như vậy là tôi sẽ giúp cô sao? Lãnh Thanh Tùng, chúng ta có giao tình gì chứ? Anh phải giúp tôi. Anh muốn gì? Tôi cũng đồng ý. Vậy cô nhảy cho tôi xem. Được chứ? Không phải là không được. Vậy thì anh hứa với tôi trước đã. The film was translated and narrated by M Media. Lãnh Thanh Tùng chuồn nhanh thật đấy. Lâm Thanh Tố, hôm nay tôi đánh mất mạng cô. Ai sai cậu đến đây? Không, không ai sai tôi đến cả. Là Lâm Doanh Doanh sai tôi đến. Cô ta cho tôi 20 vạn để trừ khử cô ta. Cút. Đứng dậy đi. Đừng chạm vào tôi. Tôi có tiền. Không sao rồi, là tôi. Đứng dậy đi. Sao lại là anh? Cô quen sao? Không quen, lại là con riêng của bố cô. Không bị thương chứ? Sao tôi lại bị thương được? Để tôi xem. Miệng thì nói không giúp, giờ lại ra tay cứu giúp. Chỉ giỏi mồm mép. Anh xem. Xem cái gì mà xem? Lâm Thanh Tố, rốt cuộc cô có bao nhiêu kẻ thù vậy? Hồi trẻ bố tôi gây ra không ít nợ phong lưu. Những đứa con riêng của ông ta đều là kẻ thù của tôi. Vậy nên cô thậm chí còn không biết kẻ thù của mình là ai. Còn cả anh cả tôi, Lâm Thiên Hạo, hắn ta mới là người khó đối phó nhất.
Hiện giờ xung quanh tôi nguy hiểm rình rập. Anh giúp tôi đi mà, Thanh Tùng. Anh giúp em đi mà. Được rồi. Thật sao? Thanh Tùng, anh giúp em đi mà. Không giúp. Tại sao? Tự nghĩ đi. Lãnh Thanh Tùng, anh đừng có quá đáng. Nói trở mặt là trở mặt. Sao vậy? Cô không sao hết. Luật sư Lãnh lo lắng cho tôi vậy sao? Vậy anh làm luật sư của tôi, bảo vệ tôi đi. Tôi sợ cô mất mạng trước tòa nhà văn phòng của tôi rước xui xẻo vào người. Lãnh Thanh Tùng, rốt cuộc anh đang khó chịu chuyện gì vậy? Lần đầu tiên của tôi đã cho anh rồi. Anh giúp tôi một chút thì mất mạng được sao? Em đã năm 2 đại học rồi. Em sẽ chịu trách nhiệm với anh. Tìm người khác giúp đỡ là dựa vào lần đầu tiên sao? Anh đang nói gì vậy? Đợi đến khi bố cô, cái chỗ dựa này sụp đổ, xem còn ai chiều chuộng cô nữa. Lãnh Thanh Tùng, tôi nói cho anh biết, người theo đuổi tôi xếp hàng dài từ đây đến Ba Di. Lãnh Thanh Tùng đáng ghét. Hồi đại học không thấy hắn khó chịu như vậy. Alo, Giai Giai. Thanh Tố, hôm qua ở quán bar, sau khi em uống say đã đi đâu vậy? Tôi liên lạc với em mãi không được. Sốt ruột quá đi mất. Xảy ra nhiều chuyện lắm. Gặp mặt rồi nói sau nhé. Được, đến quán cà phê mà chúng ta hay đến nhé. Được. Anh là ai? Tôi là Đại Tí Hoa của nhà máy ống thép ở Kinh Hải. Các anh muốn làm gì? Bắt cóc cô. Không phải chỉ vì tiền sao? Bây giờ tôi còn muốn cướp sắt nữa. Tài xế sẽ sớm phát hiện ra mình bị bắt cóc. Giữ mạng quan trọng hơn. Mình phải cầm cự cho đến khi cứu viện đến. Đại ca, anh muốn bao nhiêu tiền tôi đều có. Muốn chơi tôi cũng có thể chiều. Để lại cái mạng thôi. Cô thông minh đấy. Thông minh. Nhưng cô bảo tôi làm sao tin cô được? Hay là thế này, cô chuyển cho hai chúng tôi một ít tiền trước. Được thôi. Điện thoại ở đâu? Gọi cho người tên Lãnh Cẩu. Yên tâm, hắn là cố vấn tài chính của tôi. Chúng ta nhận diện khuôn mặt nhé. Ai thế? Lãnh Cẩu. Nói. Lãnh quản lý, 20 triệu tôi chuyển cho anh lần trước. Có thể phiền anh chuyển lại cho tôi không? Tôi đang cần dùng chút. Số thẻ. Lãnh Thanh Tùng, anh nhất định phải hiểu ám chỉ của tôi đấy. Tôi sẽ gửi cho anh sau. Vâng, Lâm tiểu thư. Chờ chút, tiền sẽ đến tài khoản ngay. Đến rồi, vào tài khoản rồi. Chúng ta bắt đầu nhé. Đợi tôi cởi đồ đã. Đại ca, đồ tôi cởi hơi khó. Để tôi tự làm. Có lý đấy. Tôi cởi cho cô. Cô không lừa tôi đấy chứ? Chuyện là, với trí thông minh của anh nghĩ tôi có thể lừa anh sao? Cô nói cũng đúng. Tôi cởi cho cô. Cởi ra rồi.
Không sao, anh đến đây. Trời ơi. Đừng lại đây. Anh lại đây, tôi lấy mạng hắn. Gan cũng to đấy. Dám trói cả bà đây. Nói, ai thuê các người đến? Cô đừng vội. Cô nghe tôi nói đã. Chơi không đẹp gì hết. Em gái, cô có luyện võ sao? Luyện từ nhỏ. Sợ bị bắt cóc. Cũng học nhiều lần rồi. Nào, thực hành một lần. Vậy tôi sẽ dùng nó chơi với cô. Đại ca, anh chơi không đẹp, anh dùng gậy, còn tôi dùng dây thừng. Được đấy. Tôi, đại ca, bao nhiêu tiền tôi cũng đưa anh. 50 triệu. 100 triệu. 100 triệu đấy. Được, chúng ta nhiều người thế này. Tôi đã bảo là tôi không thể tin cô mà. Gậy của tôi đâu? Tôi đánh mất mạng cô. Đàn bà của Lãnh Thanh Tùng mà anh cũng dám động vào sao? Anh đừng lại đây. Tôi còn có dao. Lãnh Thanh Tùng, em không sao chứ? Chân em đau. Đưa đến đồn cảnh sát. Vâng, Lãnh tổng. Đến bệnh viện chứ? Người thừa kế tập đoàn Từ Thị từ Phương Châu. Nhà anh. Tôi. Anh bạn, cầm dao ngược rồi. Hồi đi học đã có người nói Lãnh Thanh Tùng không dễ động vào. Nhưng không cô gái nào dám tin. Trông có vẻ người đàn ông phong độ như vậy, nhưng lại là có rễ sắt. Phải khử trùng cẩn thận, nếu không sẽ bị nhiễm trùng uốn ván. Lãnh Thanh Tùng, anh là đồ khốn. Tôi làm ma cũng không tha cho anh. Đợi đến khi anh và vợ anh sinh con thì tôi ngày nào cũng đến dọa anh. Mỗi ngày. Luật sư Lãnh có sức đó sao? Đau. Tôi đã rất nhẹ nhàng rồi. Nhớ đi tiêm phòng uốn ván. Còn phải tiêm nữa sao? Người thừa kế tập đoàn Từ Thị tốt như vậy không làm, lại chạy đến đây làm bác sĩ. Cô có ý kiến gì? Nghe nói anh mua một căn hộ ở tầng trên nhà Lãnh Thanh Tùng. Bán cho tôi đi. Bán cho tôi đi. Cô muốn căn nhà đó làm gì? Dĩ nhiên là lửa gần rơm, lâu ngày cũng bén. Không bán, tôi không thiếu tiền. Vậy thì tặng tôi đi. Lâm Thanh Tố, có biết xấu hổ không? Mới quen tôi ngày đầu tiên sao? Từ Phương Châu. Nếu anh không bán, tôi sẽ kiện anh quấy rối tôi. Dù sao ở đây cũng không có camera giám sát. Anh có miệng cũng không nói rõ được. Cô dám? Anh xem tôi có dám không? Có ai không? Bà cô của tôi ơi, có ai không? Bà cô, tôi sợ rồi. Tặng cô căn nhà còn chưa được sao? Cảm ơn bác sĩ Từ. Đồ thần kinh. Chỉ có tên kỳ lạ Lãnh Thanh Tùng mới chịu đựng được cô. Anh ta cũng không chịu đựng được tôi. Nếu không lúc trước cũng sẽ không bỏ tôi. Lúc trước không phải cô. Đi. Đi tiêm. Tiêm cái gì? Vết thương của tôi vừa được xử lý xong. Không cần tiêm. Cô bao nhiêu tuổi rồi còn làm nũng như trẻ con. Đi thôi, tôi không đi. Buông ra. Lãnh Thanh Tùng, mau buông cô ấy ra. Dai dai. Bạn thân Lâm Thanh Tố, cố dai. Thanh Tố, tôi nghe nói cô bị bắt cóc, làm tôi sợ quá đi mất. Cô không sao chứ? Không sao. Lãnh Thanh Tùng, chỉ cần có tôi ở đây, tôi tuyệt đối không cho phép anh làm hại Thanh Tố lần thứ hai. Ở đây không chào đón anh. Mời anh ra ngoài. Bây giờ cô mời tôi ra ngoài, có phải quá bá đạo rồi không? Lúc nãy cô ấy bị bắt cóc, sao không thấy cô xuất hiện? Tôi... Thanh Tố, xin lỗi, tôi không biết những người đó sẽ đợi cô ở quán cà phê. Lãnh Thanh Tùng, anh là chó sao, gặp ai cũng cắn. Giai Giai là bạn thân nhất của tôi, cô ấy tất nhiên không muốn nhìn thấy tôi như thế này rồi. Ai giống anh, lòng dạ xấu xa. Tiêm. Đau không? Giai Giai,
Nếu cô không ngoan ngoãn nghe lời tôi sẽ cho cô biết thế nào là lòng dạ xấu xa. Cô đừng có gây thêm rắc rối nữa. Cô ấy không muốn quan hệ của hai người tiếp tục xấu đi. Tôi tuyệt đối sẽ không để Lãnh Thanh Tùng và Thanh Tố tái hợp. Buông ra. Đừng đi. Giữa đêm hôm khuya khoắt thế này, trai đơn gái chiếc, ở chung một phòng, không xảy ra chuyện gì sao? Cô đứng còn không nổi nữa kìa. Còn làm gì được nữa? Làm chuyện đó còn cần tôi đứng dậy sao? Mau trả tiền chuộc cho tôi. Một đêm của cô không đáng giá 20 triệu. Lãnh Thanh Tùng, tôi nói cho anh biết, hôm nay tôi bị bắt cóc ở dưới lầu công ty anh đó. Anh phải chịu trách nhiệm. Cô đợi đấy. Cái thứ dơ bẩn gì đây? Cứ mang đến chỗ tôi thế này sao? Người này gần đây cứ bám theo cô. Hôm cô bị bắt cóc, hắn ta cũng có mặt. Ai phải anh tới? Tha mạng cho tôi, Lâm tiểu thư, tôi cũng chỉ là bị người ta sai khiến. Là Lâm Thiên Hạo. Là hắn ta sai tôi theo dõi cô. Anh cả tôi sao? Hắn ta cùng lắm, chỉ dám sai người theo dõi tôi. Cô chắc chắn không phải hắn ta làm vậy sao? Lâm Thiên Hạo không ngu ngốc, tự mình ra tay gây ra án mạng thì sẽ chẳng còn gì nữa, trừ khi hắn ta chỉ là thấy nguy mà không cứu thôi. Đổi lại là tôi cũng không cứu. Mượn đao lấy mạng người, ít đi một người thừa kế, thêm mấy chục tỷ, không thơm sao? Cô đúng là nghĩ thoáng thật. Nhà giàu không có tình thân. Tôi từ nhỏ đã lớn lên như vậy. Đúng rồi, vậy tên bắt cóc nói sao? Người thuê tên là Lâm Thiên Hiệu, không phải lại là con riêng của ba cô đấy chứ? Người đó đâu? Bằng chứng xác thực đã bị bắt rồi, đợi mà ăn cơm tủ đi. Bắt một người thì có tác dụng gì? Luật sư Lãnh, nếu anh thật sự muốn giúp tôi, không muốn trơ mắt nhìn tôi bị bọn họ hại mất mạng, thì hãy giúp tôi nhận vụ án này đi. Chuyện rắc rối của nhà các cô tôi không muốn dính vào. Chân tôi vừa mới khỏi. Lâm Thanh Tố. Này Lâm Thanh Tố, cô giấu lão già đó ở đâu? Lão già? Lão già nào? Lâm Thanh Tố, tôi biết bây giờ cô đưa lão già đi là để ông ta lập di chúc, để lại tài sản cho cô, phải không? Cô mơ đi. Lão già mà đại ca nói là cha chúng ta đó. Anh động não một chút được không? Với tình trạng hiện tại của cha, lập di chúc, tòa án có công nhận không? Cô biết là tốt. Người giấu ở đâu rồi? Anh, có phải anh tự biên tự diễn không? Kẻ trộm la làng sao? Cô Lâm tiên sinh, Lãnh luật sư, sao anh lại ở đây? Anh không phải là bạn trai của cô ấy đấy chứ? Đúng vậy, không phải.
Không phải, phải. Tôi không quan tâm mấy chuyện rắc rối của các người. Lãnh luật sư, chuyện tôi nói với anh đã suy nghĩ kỹ chưa? 20% cổ phần của Tấn Viễn, đó là 10 mấy tỷ đó. Anh làm luật sư, cả đời mài mòn miệng lưỡi, cũng không kiếm được nhiều tiền như vậy. Tôi cho anh 30%, 40%, 50%, cộng thêm việc gọi là đến. Cô có bị điên không vậy? Thanh Tố, cô có biết 50% là khái niệm gì không? Vậy thì Tấn Viễn sau này phải đổi họ. Họ Lãnh rồi, tôi mặc kệ nó họ gì. Tôi chẳng qua chỉ là một cổ đông nhỏ thôi. Có tiền lấy là được rồi. Còn nữa, đây là nhà tôi. Vì vậy, mời anh cút ngay. Nếu không, tôi sẽ kiện anh xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Cô, hai người cứ chờ đó. Tôi chờ đến khi biển cạn đá mòn. Cô đã không phải hứa với tôi rồi sao? Cô đã hứa Lãnh Thanh Tùng tuyệt đối sẽ không giúp Lâm Thanh Tố. Thế nhưng sao hắn lại xuất hiện ở nhà Lâm Thanh Tố? Anh yên tâm đi, tôi sẽ phá hoại bọn họ. Hơn nữa, Lãnh Thanh Tùng trước đây đã chịu một thiệt hại lớn như vậy. Anh nghĩ hắn còn giúp Lâm Thanh Tố nữa không? Cô biết chừng mực là được. Nhưng tôi nói cho cô biết, nếu không lật đổ được Lâm Thanh Tố, cả đời này cô sẽ phải sống dưới bóng của cô ta, giống như một con bọ hôi. Cô tự lo liệu đi. Anh đi đâu vậy? Lời đề nghị vừa rồi, anh có muốn cân nhắc không? Tấn Viễn, 50% cổ phần, anh không động lòng sao? Chút tiền này, tôi căn bản không để vào mắt. Khẩu khí khá đấy. Lãnh Thanh Tùng chẳng phải chỉ là một luật sư sao? Hồi đại học mà bố tôi biết được Lâm tiểu thư tin đồn cô quỳ gối nịnh bợ Lãnh luật sư, xin hỏi có phải sự thật không? Còn nữa, Lâm chủ tịch có thật là sắp không qua khỏi rồi không? Liên quan gì đến các người? Đừng quay nữa. Lâm tiểu thư, nghe nói bố cô bệnh nặng, cô sắp sửa cùng anh trai tranh giành gia tài. Có đúng như vậy không? Lâm tiểu thư, để Lãnh Thanh Tùng làm luật sư đại diện cho cô có dùng thủ đoạn bất chính nào không? Đây là lịch trình riêng tư, không tiếp nhận phỏng vấn. Lâm tiểu thư, đừng quay nữa. Lâm tiểu thư, người cũng không quen biết mà dám nói xấu sau lưng, là không muốn sống nữa sao? Lãnh Thanh Tùng, Lãnh luật sư, chúng tôi đang phỏng vấn bình thường, anh không có quyền can thiệp. Bịa đặt sự thật, hủy hoại danh dự người khác, cấu thành tội phỉ báng. Các người muốn nhận giấy triệu tập của tòa án sao? Hút xéo ngay. Tương độ mọi người xô. Lúc Lâm lão già còn khỏe mạnh, ai dám. Anh bớt mèo khóc chuột giả từ bi đi. Nếu anh thật sự muốn giúp Thanh Tố, thì hãy giúp Thanh Tố lấy được vụ án này. Không nhận. Anh từ chối cũng thật dứt khoát. Uổng công Thanh Tố đối xử tốt với anh như vậy. Thanh Tố, chúng ta đi. Mắng tôi làm gì? Liên quan gì đến tôi? Cô còn dám nhắc chuyện năm xưa, năm đó. Được, không quan tâm nữa. Dai dai, cô về trước đi, tôi còn có việc. Thanh Tố, cô lại động lòng rồi phải không? Cô tỉnh táo lại chút được không? Cô quên hắn ta đã đối xử với cô thế nào rồi sao? Tôi đã rất khách khí, gọi hắn 2 lần rồi. Lần này tôi nhất định phải để Lãnh Thanh Tùng làm luật sư cho tôi, giúp tôi tranh giành di sản. Không quan tâm cô nữa. Sao cô lại quay lại tìm anh? Có việc sao? Anh đã chạm vào người ta rồi, chẳng lẽ không muốn chịu trách nhiệm sao? Tự nguyện cả thôi. Lâm tiểu thư, cô định ăn vạ sao? Lãnh luật sư, hết lần này đến lần khác giúp người ta, có phải muốn cùng với người ta nối lại tình xưa không? Khi nào chúng ta nối lại duyên xưa đây? Bớt tự mình đa tình đi.
Xin hỏi một chút, về mặt pháp luật, nếu người nữ lợi dụng người nam một cách dễ dàng, có cấu thành tội phạm không? Sao vậy Lâm tiểu thư? Cô muốn thử sao? Hay là chúng ta thử trên xe nhé. Được thôi, thử thì thử. Từ Phương Châu, anh điên rồi. Lâm Thanh Tố, sao cô lại ở đây? Căn nhà này của Từ Phương Châu, anh ấy bán cho tôi rồi. Không biết sao, anh ấy không nói cho anh biết sao. Với cả, sao anh vào được đây? Cô thậm chí còn không đổi mật khẩu, vội vàng vào đây như vậy. Lãnh luật sư, anh biết xâm nhập gia cư bất hợp pháp là tội gì chứ? Anh nói xem, nếu tôi báo cảnh sát, biết pháp mà phạm pháp, thì danh tiếng của lãnh luật sư còn giữ được không? Xuống đây cho tôi. Không xuống. Xuống đây cho tôi. Không, đây là nhà tôi. Lãnh luật sư, anh nói xem anh mặc đồ ngủ nửa đêm đến nhà tôi muốn làm gì? Quyến rũ tôi sao? Nóng thế này, tôi cởi giúp anh nhé. Lâm Thanh Tố, cô hết lần này đến lần khác quyến rũ tôi, rốt cuộc cô muốn gì? Ngủ với anh, rồi sao nữa? Rồi để anh chìm đắm trong sắc đẹp của tôi, bị tôi sai khiến, giúp tôi tranh giành di sản. Cô nằm mơ đi. Lãnh Thanh Tùng, nếu anh dám đi, tôi sẽ đăng lên mạng xã hội nói anh không được. Cô một dạ hai lòng quen rồi, đăng lên mạng ai mà tin chứ? Một dạ hai lòng là sao? Một bức thư tình viết cho mười mấy chàng trai. Tôi nói cô một dạ hai lòng còn là nhẹ đấy. Mời anh nhận cho. Người đại diện của Lâm Thanh Tố, Anna. Lâm Thanh Tố, dậy đi, hoạt động sắp bắt đầu rồi. Dậy mau. Cô mau dậy đi. 5 phút nữa thôi đó. Nhanh lên. Sư phụ Lưu. Mau gọi 120. Alo, 120. Chúng tôi có người bị gạch rơi trúng đầu. Đã báo cảnh sát rồi. Hiện tại có thể xác định viên gạch là nhắm vào cô, nhưng không chắc chắn là con riêng của ba cô. Cô sao vậy? Nói đi chứ, tôi biết rồi. Bác sĩ Từ, người ta thế nào rồi? May mà không trúng đầu sư phụ Lưu, nhưng xương bả vai bị gãy rồi, cần phải phẫu thuật để nối lại.
Mấy người làm gì đấy? Tôi vào xem sư phụ Lưu một chút. Không được. Ông ấy lát nữa phải phẫu thuật rồi. Mấy người đừng làm phiền ông ấy. Đi nhanh đi. Đừng làm phiền ông ấy. Thanh Tố, cô cũng mệt cả ngày rồi. Để tôi đưa cô về nhé. Mẹ, chuyện Lãnh Thanh Tùng, con xong việc chưa? Cũng tạm tạm thôi. Cái gì mà cũng tạm tạm thôi. Xong rồi là xong rồi. Chưa xong là chưa xong. Lâu vậy rồi, một thằng đàn ông mà cũng không xử lý được. Con định đi ăn mày sao? Giỏi thì mẹ làm đi. Suốt ngày cứ nói mãi chuyện Lãnh Thanh Tùng. Con sao vậy? Ăn phải thuốc súng rồi sao? Không có gì, cúp máy đây. Hung thủ vẫn chưa bắt được. Cô bị mắng te tua rồi kìa. Họ mắng tôi cái gì? Tự xem đi. Lâm Thanh Tố đúng là sao chổi. Đáng đời bị chồng sắp cưới cắm sừng. Anh trai họ cũng bị thương. Tôi suýt mất mạng. Nếu thương thì thương tôi trước đi. Tổ tông ơi, cô còn tâm trí chơi ở đây nữa sao? Bên ngoài đang loạn hết cả lên rồi. Vừa nãy ở cổng khu chung cư, lúc đi vào, có cả 100 người ở đó. Dương biểu ngữ mắng cô. May mà an ninh khu này tốt. Nếu không, họ đã xông vào xử cô rồi. Vẫn chưa tìm thấy hung thủ sao? Vẫn chưa. Khách sạn nói tối qua, camera được nâng cấp. Không quay được đoạn phim nào cả. Tôi muốn quay lại hiện trường xem sao. Cô nhìn ra được gì rồi? Cổng chính khách sạn, 4 góc đông tây nam bắc đều có một camera. Vừa rồi ở chỗ chúng ta quay lại, sảnh và thang máy cũng đều có camera. Sao vẫn chưa xuống? Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang bận. Không xảy ra chuyện gì chứ? Nói hệ thống đồng loạt nâng cấp. Không quay được gì cả, lừa ai chứ? Có người muốn giở trò, mua chuộc khách sạn sao? Kiểm tra xem khách sạn này của ai đi. Trùng hợp ghê. Là nhà chồng chưa cưới, tên đều căng cắm sừng cô đó. Này cô, không có thẻ, phòng không được vào. Tôi đi tìm người. Khách sạn chúng tôi có quy tắc riêng tư, không được vào. Khách sạn các người, ngay cả kẻ lấy mạng người cũng không tìm ra được. Nói là bảo vệ quyền riêng tư của khách hàng. Anh đùa tôi đấy sao? Bắt kẻ lấy mạng người là việc của cảnh sát. Bảo vệ quyền riêng tư của khách hàng là việc của chúng tôi. Vậy nên không có thẻ phòng không được vào. Được, anh cứ đợi đấy. Thanh Tố, cửa bị khóa rồi. Mấy trò khôi lỏi này đều dùng hết rồi. Chuyện gì vậy? Không sao, tôi gọi điện thoại kêu người đến. Trời ơi, đột nhiên mất sóng rồi. Làm sao bây giờ? Ngồi trước đã, đợi Cố Giai phát giác ra sẽ đến cứu chúng ta. Lãnh Thanh Tùng. Lãnh Thanh Tùng. Thanh Tố, có chuyện rồi, mau tới đây đi. Tôi gửi định vị cho anh mau tới đi. Bây giờ trên mạng đều mắng cô là sao chổi, kêu cô cút khỏi giới giải trí. Dự án đã bàn bạc xong xuôi đều hỏng hết rồi. Đúng là tường đổ mọi người đẩy. Không có gì to tát, cùng lắm thì đi tìm một ông lão 70 tuổi. Vừa vào cửa là được nhận di sản. Chuyện gì vậy? Thanh Tố lên sân thượng tìm bằng chứng, đến giờ vẫn chưa ai xuống. Liên lạc không được, cô chắc chắn cô ấy chưa từng rời khỏi đây chứ? Tôi chắc chắn Anna đi lên cùng cô ấy. Nếu họ xuống, nhất định sẽ liên lạc với tôi. Lên đó. Không phải đã nói rồi sao, không có thẻ phòng không được vào. Anh muốn gì đây? Luật sư Lãnh, đây cũng là trách nhiệm của chúng tôi. Không có thẻ phòng thật sự không được vào. Báo cảnh sát. Được rồi. Luật sư Lãnh, tuyệt đối đừng làm vậy. Tôi cũng chỉ là người làm công thôi. Nếu các người muốn tìm người thì các người tìm đến tầng 18, tìm Vương quản lý là được. Thiết bị gây nhiễu. Mở cửa ra, tôi không có chìa khóa. Anh chắc chứ? Lãnh tổng, tôi chỉ là người làm công thôi.
Tôi cho anh cơ hội cuối cùng. Tôi thật sự không có chìa khóa. Anh đừng. Lãnh tổng, chìa khóa ở chỗ tôi. Ai chỉ thị anh làm vậy? Hoắc tổng. Là Hoắc Kiến Minh bảo tôi làm vậy. Thôi được rồi, ngoan ngoãn chút đi. Nói lời này thật phí khuôn mặt này của cô. Vậy Lãnh Thanh Tùng thì sao? Cô không giở trò với hắn nữa sao? Anh ta là đồ khốn. Để hắn cút đi. Ai nói tôi là đồ khốn? Thanh Tố, Nana tỷ, hai người không sao chứ? Luật sư Lãnh tuy là đồ khốn, nhưng hôm nay anh ấy anh hùng cứu mỹ nhân, vẫn nên cảm ơn anh ấy. Cảm ơn nhé. Đi thôi. Chân tôi tê cứng rồi, không đi được nữa. Ai đó đỡ tôi một chút đi. Diễn hơi lâu đấy. Mau giúp đi. Đừng lắm lời nữa. Thanh Tố, tôi không đỡ nổi cô đâu. Cô đừng có mà ăn vạ tôi đấy. Đừng có mà lừa tôi. Luật sư Lãnh này, đừng làm khó mình nữa. Nếu anh không nhìn nổi cảnh tôi bị bắt nạt thì giúp cho chót đi. Nhận vụ án của tôi đi. Thế nào, tôi cho anh 20%. Cổ phần của Tấn Viễn không ít đâu. Cô không phải nói với tôi là 50% sao? Cộng thêm gọi là đến ngay. Được, 50% thì 50%. Tôi là người rất giữ chữ tín. Đi ký hợp đồng thôi. Nói lời giữ lời. Ký hợp đồng rồi. Tôi nói được làm được. Tối nay anh có thể thử đấy. Bố cô có dạy giam giữ người trái phép là phạm pháp không? Anh nói gì? Vì tranh giành tài sản mà cô đưa bố đang bệnh nặng ra khỏi bệnh viện. Chuyện này nếu mà lộ ra ngoài thì không chỉ là lên top tìm kiếm nóng đơn giản vậy đâu. Không có chuyện đó, anh đừng nói bậy. Không có sao. Cho dù cuối cùng điều tra ra sự thật không phải cô làm, thì với tình cảnh hiện tại của cô, giới giải trí còn chứa chấp cô sao? Lại còn có đại gia 70-80 tuổi nào dám cưới cô? Chán sống rồi sao? Anh làm vậy có phải là cố tình để tôi quỳ xuống cầu xin anh không? Coi như là vậy. Dù sao tôi vẫn rất thích thân hình của cô. Cất cái lòng tốt giả tạo của anh đi. Bà đây không hầu hạ nữa. Bác Lưu lái xe. Chân cô khỏi rồi sao? Được rồi, Lâm tiểu thư. Được, cảm ơn. Lâm tiểu thư, lâu rồi không gặp. Thẩm tiên sinh, sao anh lại ở đây? Thẩm tiên sinh là tổng đại lý toàn cầu của Bách Đạt Châu Bảo. Lâm tiểu thư, không biết sao? Vậy phải cảm ơn Thẩm tiên sinh đã cho tôi cơ hội công việc này. Lâm tiểu thư khí chất hơn người, phù hợp với phong cách thương hiệu của Bách Đạt Châu Bảo. Có thể mời cô làm đại diện, đó là vinh hạnh của tôi. Không biết Lâm tiểu thư có để mặt cùng nhau ăn một bữa cơm không? Được chứ? Đi, đổi chỗ khác ăn. Đi đâu? Chúng ta đã đến rồi. Nhà hàng Kinh Hải. Kinh Hải. Đây chính là nhà hàng nổi tiếng ở Kinh Hải, dành cho các cặp đôi mà. Không lẽ anh có ý gì với tôi? Đi thôi, nhanh lên. Ăn cơm với ai thế? Còn cười vui vẻ như vậy. Từ Phương Châu, liên quan gì đến anh? Lãnh Thanh Tùng. Sao anh lại ở đây? Sao đi đâu tôi cũng gặp anh thế? Câu này tôi nên hỏi cô mới đúng. Mấy hôm trước còn bám lấy tôi như Sam, cố tình chuyển đến ở ngay trên nhà tôi, cám dỗ tôi. Mới có mấy ngày đã đổi người khác rồi. Cô đúng là một lòng khai dạ. Luật sư Lãnh, xin hãy chú ý lời nói của anh. Anh cũng đừng quá si tình. Biết đâu mấy ngày nữa lại bị đá. Lãnh Thanh Tùng, nếu anh không muốn nhận vụ án của tôi thì đừng xen vào chuyện của tôi nữa. Thẩm tiên sinh, chúng ta đi. Thanh Tùng, bình tĩnh. Dồn ép quá. Thanh Tố thật sự đi theo Thẩm Trạch rồi. Kế hoạch bao nhiêu năm của anh coi như đổ sông đổ bể.
Nói, Lãnh tổng đã tìm được tung tích của Lâm lão tiên sinh. Ở đâu? Ẩn náu tại căn biệt thự cạnh nhà Lâm tiểu thư, đã thuê đội ngũ chăm sóc chuyên nghiệp. Còn có mẹ của Lâm tiểu thư ở cùng. Tuy nhiên, Lâm lão tiên sinh tình trạng có vẻ rất nghiêm trọng, đã trở thành người thực vật. Đèn nhà ai nấy sáng. Giỏi lắm. Đưa bác sĩ điều trị đến gặp tôi. Luật sư Lãnh, ngài tìm tôi. Tôi mời bác sĩ Hàn đến đây là muốn nhờ giúp một việc. Tôi giúp ngài. Đây là một nửa tiền đặt cọc. Lâm Hoa tiên sinh là bệnh nhân của anh đúng chứ? Bí mật như vậy, sao Lãnh Thanh Tùng lại biết được? Đúng. Rốt cuộc ngài muốn tôi làm gì? Yên tâm, tôi sẽ không để bác sĩ Hàn làm việc trái pháp luật. Anh là muốn giúp tôi, hay là muốn tôi tiết lộ chuyện anh nhận hối lộ phẫu thuật ra ngoài? Tự anh suy nghĩ đi. Tôi có thể hỏi, tại sao lại là tôi không? Chỉ có thể là anh. Lâm Thanh Tố rất thông minh. Anh phải cẩn thận. Nếu bị cô ấy phát hiện. Luật sư Lãnh, tôi đi trước. Thật sự muốn làm vậy sao? Nếu Thanh Tố biết anh dùng thủ đoạn ép buộc cô ấy, cho dù hai người ở bên nhau cũng sớm muộn sẽ chia tay. Tôi sẽ không cho cô ấy cơ hội chia tay. Cố Giai, sao cô lại đến đây? Hôm nay tôi nghe nói luật sư Lãnh và Thẩm Trạch ở nhà hàng vì cô mà căng thẳng với nhau. Tôi đến xem náo nhiệt. Tin tức của cô cũng nhanh nhạy thật đấy. Đương nhiên rồi. Con người Thẩm Trạch thế nào? Tại sao lại gửi tin nhắn này cho Lãnh Thanh Tùng? Cô nghe tôi giải thích đã. Cô rõ ràng biết bây giờ tôi cần Lãnh Thanh Tùng giúp tôi thắng kiện. Cô lại làm như vậy chỉ khiến anh ấy rời xa tôi càng ngày càng xa. Cố Giai, cô đang có ý đồ gì? Chúng ta là bạn bè mười mấy năm rồi. Trong lòng cô, Cố Giai tôi chính là loại người như vậy. Cô làm như vậy thật sự rất dễ gây hiểu lầm. Lâm Thanh Tố, cô có còn lương tâm không hả? Lúc trước khi cô bị nhốt trên sân thượng, là ai mạo hiểm đi tìm Lãnh Thanh Tùng cứu cô? Giai Giai, tại sao tôi phải gửi cho Lãnh Thanh Tùng tin nhắn kiểu này? Chẳng lẽ trong lòng cô không rõ sao? Lúc trước khi cô bị hắn ta lợi dụng, cô đã mất nửa cái mạng rồi. Tôi chỉ là không muốn cô mất thêm nửa cái mạng còn lại. Cô lại dám nghi ngờ tấm lòng của tôi đối với cô. Cố Giai, có lẽ là tôi quá nhạy cảm. Cô không phải nhạy cảm. Cô là quá tự cao tự đại, quá kiêu ngạo. Từ nhỏ cô chưa từng trải qua những chuyện này. Tôi căn bản không phải là bạn cô. Chỉ là tay sai của Lâm Thanh Tố cô mà thôi. Cho nên cô mới không kiêng nể gì mà làm tổn thương tôi, nghi ngờ tôi. Cố Giai, Giai Giai, Lâm Thanh Tố, cô là đồ khốn. Đừng uống nữa. Kệ tôi. Vẫn còn uống nữa hả? Cô không biết rượu này bao nhiêu độ sao? Chỉ cần cô tha thứ cho tôi, uống thêm một chai nữa cũng không sao. Cố Giai, tôi nói cho cô biết, cô là bạn thân nhất của tôi. Tôi chưa bao giờ coi cô là người hầu của tôi. Cô tha thứ cho tôi đi. Vậy thì cô tha thứ cho tôi được không? Vậy thì cô tìm cho tôi một anh chàng đẹp trai. Tôi sẽ cân nhắc tha thứ cho cô. Người khác thì chỉ có một.
Còn cả căn phòng, toàn trai đẹp này đều là của cố gia cô hết. Nhất ngôn cửu đỉnh. Cạn ly. Người này là bạn thân của Thanh Tố. Tôi đã bảo anh nên dừng lại khi còn có thể rồi mà. Thanh Tố cô ta vẫn chưa xác định được. Cô ta chủ động ve vãn anh, chính là có việc nhờ anh. Anh đi đâu vậy? Ai không biết còn tưởng anh đi bắt gian đấy. Về đến nhà rồi, chỗ này hôm nay được đấy. Lần sau chúng ta còn phải đến nữa. Lãnh Thanh Tùng, anh bị điên sao? Nửa đêm nửa hôm lại chạy đến nhà tôi. Anh làm gì vậy? Lãnh Thanh Tùng, buông tôi ra. Anh bị bệnh sao? Kéo tôi vào trong nhà vệ sinh. Anh làm gì vậy? Tôi dùng nước khử trùng rửa tay cô cho sạch sẽ. Anh bị bệnh sao, Lãnh Thanh Tùng? Sao đàn ông khác thích lắm nhỉ? Lấy bàn chải trả tay tôi. Anh làm tôi đau. Sao đàn ông khác thì không sao, nhưng mà cái tay này giờ tôi thì lại không được. Anh đang làm gì vậy? Lãnh Thanh Tùng, anh bị bệnh sao? Nửa đêm nửa hôm rồi đó, anh chưa từng chạm vào người phụ nữ nào khác sao? Tôi đã từng chê anh chưa? Mà anh đã chê tôi rồi. Vu khống. Sự thật. Bằng chứng. Không có. Tôi chạm vào đàn ông khác thì liên quan gì đến anh? Anh là chồng hay bạn trai của tôi? Anh buông ra. Tôi Lãnh Thanh Tùng là người cô muốn là có, không muốn là xua đuổi sao? The film was Tỉnh rồi sao? translated and narrated by M Media. Vậy cô ngủ thêm chút nữa đi. Anh đang làm gì vậy? Cô nói xem. Tôi không thấy gì cả. Tối qua anh có dùng biện pháp an toàn không? Không. Anh không dùng biện pháp an toàn. Anh có ý đồ gì vậy? Tôi không có mang. Anh đồ kiểu gì vậy? Túi quần đàn ông. Không có cái đó thì có gì khác với một cái két sắt giống đâu. Không có là không có. Tôi chẳng việc gì phải nói dối cả. Vậy nếu có thai thì sao? Anh đi mua thuốc cho tôi. Tôi vốn không định đưa cho cô thứ mà sáng nay tôi mới đặt. Luật sư Lãnh, anh nói chúng ta đã như vậy rồi. Vậy vụ kiện của tôi anh có phải nên nhận rồi không? Chuyện của chúng ta là hai chuyện khác nhau. Sao vậy? Không uống nữa. Có thai thì tôi sẽ sinh. Sau này cho con đến nhà họ Lãnh ăn cơm. Lâm tiên sinh có thể sắp không qua khỏi rồi. Sao lại không qua khỏi? Mấy hôm trước không phải còn nói trạng thái người thực vật này có thể duy trì 3 năm sao? Tình huống đột xuất. Hôm qua đã đổi thuốc mới cho Lâm tiên sinh. Bị dị ứng. Tình huống đột xuất. Đổi thuốc mới. Tại sao lại đổi thuốc? Trường hợp của Lâm tiên sinh không thể sử dụng một loại thuốc lâu dài. Ông ấy sẽ bị lệ thuộc, phải thường xuyên đổi thuốc. Có phải anh đã nhận tiền của người khác không? Lâm tiểu thư, ý cô là gì? Nghĩa đen. Lâm tiểu thư, cô hãy tìm người khác cao minh hơn đi. Bác sĩ Hàn, đừng đi. Chúng tôi không trách anh. Thanh Tố, sớm muộn gì ngày này cũng sẽ tới. Bây giờ như vậy đối với chúng ta là kết quả tốt nhất. Ông ấy là ba tôi. Ông ấy cũng là ba của người khác. Con không thể vì ông ấy tốt với con mà quên đi những việc ông ấy đã làm trong quá khứ. Bây giờ anh cả của con và đám người ở hội đồng quản trị vẫn chưa đạt được thống nhất. Tấn Viễn vẫn chưa bị bọn họ chia chác.
Thanh Tố, điều con phải cân nhắc bây giờ là con đã tìm được luật sư chưa? Bây giờ nếu chúng ta muốn kiện tranh giành tài sản, chúng ta có thể thắng không? Lãnh Thanh Tùng cứ không chịu nhận vụ án của con, còn đe dọa toàn bộ luật sư ở Kinh Hải. Luật sư nào nhận vụ án của con, luật sư đó sẽ không thể làm ăn nổi. Con biết làm sao bây giờ? Con làm gì vậy hả? Luật sư ở Kinh Hải không nhận. Con đến Tân Thành đi. Mẹ không tin thế lực của Lãnh Thanh Tùng lại rộng đến vậy. Sao con không nghĩ ra nhỉ? Bác sĩ Hàn, Lâm tiểu thư ngày mai sẽ đến Tân Thành tìm luật sư. Dâu, thông báo cho tất cả luật sư ở Tân Thành, ai dám nhận đơn của Lâm Thanh Tố thì đừng trách tôi không nương tay. Vâng, Lãnh tổng. Mẹ, con vừa từ Tân Thành, 4 văn phòng luật lớn trở về. Lễ Tân vừa nghe tên con đã không cho con vào cửa. Sao lại thế được? Tay Lãnh Thanh Tùng lại có thể vươn dài đến vậy sao? Sao con biết được? Mẹ đi hỏi hắn ta đi. Sáng sớm đã ủ rũ thế kia, cố tình hỏi đúng không? Nếu đã không nhận vụ án của tôi thì tránh xa tôi ra. Lâm tiểu thư, đây là thái độ cầu xin của cô sao? Cầu xin cũng vô dụng, không cầu xin nữa. Lãnh Thanh Tùng, nói thật lòng nhé, nếu anh không có chút bản lĩnh này, nếu tôi không có việc cần anh, thì tôi còn chẳng thèm nhìn anh lấy một cái. Dùng xong tôi rồi thì muốn đá tôi đi sao? Sao, tôi là chó cô nuôi đấy sao? Đúng, tôi không cần anh nữa. Cút đi. Bây giờ cô không có tư cách đuổi tôi đi. Nếu anh cô biết cô sắp xếp bố cô ở căn biệt thự cạnh nhà họ Lâm thì sẽ nghĩ sao? Sao anh biết được? Anh muốn làm gì? Không muốn làm gì cả. Tôi chỉ muốn giúp cô thôi. Thế nhưng cô thì sao? Không chung thủy. Hôm nay tán tỉnh tôi, mai lại tán tỉnh người khác. Vậy thì không hay lắm. Lãnh luật sư, lúc đầu anh thả thính tôi, bây giờ là ép tôi. Chẳng lẽ là phải lòng tôi rồi sao? Cô nghĩ nhiều rồi. Tôi chỉ muốn đạt được thỏa thuận với cô thôi. Lãnh luật sư quên biệt danh của mình rồi sao? Con cáo già ở Diêm Vương Điện đàm phán với anh, chi bằng tôi thà nằm dưới đất ăn xin còn hơn. Cô còn có cái sở thích này sao? Nếu cô muốn, tôi sẵn lòng chiêm ngưỡng. Bệnh hoạn, hay là hai người vào đây nói chuyện, hàng xóm qua lại thấy được thì ảnh hưởng không tốt. Tiểu Lãnh và Thanh Tố là bạn học cũ phải không? Khi mà hồi Thanh Tố còn đi học, còn viết thư tình cho cậu nữa đó, còn bị tôi đánh cho một trận. Mẹ nói linh tinh gì vậy? Khi nào thì con viết thư tình cho anh ta? Cô thật sự không biết sao? Mấy bức thư tình của cô bây giờ vẫn còn ở nhà tôi đấy. Biết hai đứa có duyên như vậy, hồi đó tôi đã không đánh nó rồi. Mẹ không còn chuyện gì để nói nữa sao? Tiểu Lãnh, nghe nói cậu bây giờ vẫn luôn không đồng ý nhận vụ án của nhà chúng tôi. Cậu có lo lắng gì sao? Con gái nhà bà, lợi ích đưa ra quá hời hợt. Hời hợt? Anh đang nói phương diện tiền bạc hời hợt hả? Lãnh đại luật sư, ngài cao thượng vậy thì ngài hãy đưa hết tiền của ngài cho tôi đi. Tôi đây là người hời hợt mà. Được thôi, nói đi, anh muốn cái gì cơ? Cưới tôi đi. Mẹ, được. Sáng nay mẹ uống nhiều rồi sao? Được là cái gì? Được nghĩa là đồng ý cho con gả cho cậu ta đấy. Anh cười cái gì? Mẹ muốn gả thì mẹ gả đi. Vừa hay ba cũng sắp mất rồi, anh cứ làm ba dượng đi nhé. Ba dượng tốt. Thanh Tố, Lãnh luật sư,
còn chưa đến 30. Sự nghiệp thành đạt. Điển hình của anh chàng đại gia độc thân, vừa mập mờ với con bé, lại không buông tha cho con bé. Cậu chỉ có một mục đích. Lãnh luật sư muốn Thanh Tố làm tình nhân của cậu phải không? Không, tôi không có cái sở thích đó. Đây là muốn cưới hỏi đàng hoàng. Cưới Thanh Tố sao? Tôi cần một người vợ đủ tiêu chuẩn để ngồi vào vị trí lãnh phu nhân. Tôi không muốn bị mấy lão cáo già ở công ty nhòm ngó nữa, luôn xoay tôi như trong chóng nữa. Có thể giúp tôi thoát khỏi tình cảnh này. Bây giờ chỉ có Thanh Tố. Người vợ đủ tiêu chuẩn sao? Thanh Tố không làm được đâu. Những gì tôi nói khác với những gì Dì hiểu. Tôi cần học thức. Ngoại hình và thân phận của Thanh Tố, hai người không có tình cảm, lại đều cao ngạo như vậy, không thể lâu dài được. Không cần lâu dài, chỉ cần 2 năm. Ý của lãnh luật sư là Thanh Tố giữ hôn ước với cậu 2 năm, cậu sẽ nhận vụ án của chúng tôi. Phải. Cậu đang có âm mưu gì? Dì ơi, dì đừng hiểu lầm. Dì cũng không cần lo lắng. Hạn hôn nhân 2 năm. Nếu chia tay, tôi có thể cho Thanh Tố 500 triệu tiền bồi thường thanh xuân mỗi năm. 500 triệu 1 năm. Đúng, 500 triệu. Dì suy nghĩ cho kỹ nhé. Tạm biệt. 1 năm 500 triệu. 2 năm là có 1 tỷ. Mẹ làm gì vậy? Người ta nói gì với mẹ rồi? Này, mẹ hỏi con nè. Con làm việc ở ngoài 1 năm, con kiếm được 500 triệu không? Mẹ có một dự án, 1 năm kiếm được 500 triệu, 2 năm kiếm được 1 tỷ. Con có muốn thử không? Mẹ đừng nói là mẹ đồng ý với Lãnh Thanh Tùng cho con gả cho anh ta đấy nhé. Thanh Tố ơi, cái tên Lãnh Thanh Tùng này, người cũng tốt đấy chứ. Mẹ, Lãnh Thanh Tùng là con cáo già đấy. Mẹ có mấy cái mạng mà mẹ chơi với hắn. Mẹ đừng để đến lúc có tiền mà không có mạng mà tiêu. Hạn hôn nhân 2 năm, 1 tỷ. Có rung động không? 1 tỷ. Có muốn thử không? Cái tên Lãnh Thanh Tùng đó lại còn giàu hơn cả bố tôi. Không. Alo, Nana. Mau đến công ty tìm tôi dẫn cô đi thử vai. Thử vai gì vậy? Thì là bộ phim định hợp tác với Ảnh Đế Lưu được khởi động lại rồi. Hơn nữa, nam chính lần này đổi thành Lý Gia Vĩ. Đây chính là gà cưng đang nổi đấy. Bộ phim này mà quay tốt là bay lên luôn đấy. Bao nhiêu người đang ghen tị chờ cướp đấy. Nhất là cái con Bạch Băng Băng đó. Cô nhanh cái chân lên. Ở đâu? Khi nào? Được. Con thấy chúng ta vẫn nên thực tế một chút. Bây giờ con phải đi kiếm tiền chân chính rồi. Thanh Tố, chuyện mẹ nói với con phải suy nghĩ cho kỹ đấy. Mới đến sao? Đã quá muộn rồi. Vương đạo diễn đã nói rồi, nữ chính lần này không ai khác ngoài tôi. Đạo diễn nói vài câu với cô mà cô cũng tin thật sao? Lâm Thanh Tố, cô, Bạch Băng Băng, cô đừng có lại để tôi chờ đấy nhé. Chờ lâu như vậy rồi, cũng có thấy cô làm gì được tôi đâu. Lâm Thanh Tố ơi, Lâm Thanh Tố, lần này coi như cô xong đời rồi. Ai đụng chúng tôi vậy? Anna, cô dám đụng tôi sao? Cô dựa vào cái gì mà tông tôi? Dừng lại đi, cô không được đánh vào mặt tôi. Anna, tôi còn chưa tông cô ta lần nào. Gọi cái gì? Cứu với. Cô muốn làm gì?
Cô muốn gì? Cô buông tôi ra. Im miệng ồn quá. Thế nào? Không phải, tôi hỏi là thử vai thế nào rồi? Đi thôi. Thành thật xin lỗi. Không phải, cậu làm sao vậy? Xin lỗi. Tôi đi vào nhà vệ sinh sấy khô một chút. Bạch tiểu thư, việc cô giao tôi đã hoàn thành rồi. Thanh Tố. Lâm Thanh Tố. Cô có ở trong đó không? Chuyện gì vậy? Lâm Thanh Tố, lần này tôi không để cô phải đợi lâu chứ. Tôi sẽ chụp ảnh cô, đăng lên mạng. Tôi xem cô còn vanh váo được nữa không. Nghe máy đi chứ. Alo, phóng viên Lý. Tôi có thứ hay ho này. Không biết anh có hứng thú không? Thanh Tố. Lãnh tổng, người đại diện của Lâm tiểu thư đó giờ đều do ngài ngấm ngầm thao túng. Sao bây giờ lại sắp xếp cho cô ấy đóng phim? Phương Châu nói phải đầu tư đúng sở thích. Mong là đúng. Lãnh luật sư, Thanh Tố biến mất rồi. Nhanh lên, bên này. Thanh Tố. Film was translated and narrated by M Media. Cô tỉnh rồi sao? Thanh Tố, thấy sao rồi? Đau đầu. Lâm tiểu thư bị chấn động não nhẹ, cần nhập viện theo dõi 1 ngày. Tôi bị sao vậy? Sao tôi lại ở bệnh viện? Người nhà đi lấy thuốc với tôi nhé. Được, tôi về ngay. Cô đợi tôi một lát. Quản lý của Lâm Thanh Tố. Thẩm tiên sinh. Lâm tiểu thư, là anh đưa tôi đến bệnh viện sao? Tôi, hôm nào mời anh đánh bóng. Được. Lâm tiểu thư, thật là lợi hại. Bị thương rồi mà vẫn có thể câu dẫn đàn ông. Sao anh lại ở đây? Sao nào, tôi không thể ở đây sao? Đây là phòng bệnh của tôi. Tôi đã ngủ với cô rồi. Phòng bệnh của cô quan trọng vậy sao? Cô không sao chứ? Tôi đi gọi bác sĩ. Thẩm tiên sinh, đừng nói là anh phải làm cô ấy rồi chứ. Nhưng tình cảnh hiện tại của cô ấy e là cửa ải của Thẩm lão gia, anh khó mà vượt qua được. Lãnh luật sư, Lâm tiểu thư đã ốm yếu như vậy rồi. Tôi thấy anh vẫn nên để cô ấy nghỉ ngơi thì hơn. Vậy Lãnh Thanh Tùng, tôi cần nghỉ ngơi. Thay lòng đổi dạ, có mới nới cũ. Cô thật sự chẳng thay đổi chút nào. Lâm Thanh Tố, cô cứ đợi đấy. Không tiến. Alo, Lãnh tổng, tra ra được là ai làm rồi. Người đã bị đưa về văn phòng luật sư. Tôi về ngay. Lãnh luật sư, anh làm vậy là có ý gì? Tôi nói cho anh biết, bắt cóc là phạm pháp đấy. Sao? Cô muốn thảo luận với tôi về các điều khoản pháp luật sao? Bản thân đã làm chuyện gì mà không biết sao?
Tôi làm cái gì cơ? Tôi chẳng làm gì cả. Bằng biện pháp bạo lực, ép buộc người khác chụp ảnh nhạy cảm và có ý định phát tán trên mạng. Những tội ác này cộng lại đủ phạt 10 năm 8 năm. Tôi không làm gì cả. Camera giám sát ở hành lang khách sạn và cả bằng chứng trong điện thoại của cô, cả mấy tên đàn em của cô cũng đã nhận tội rồi. Bằng chứng rành ra đó, cô còn muốn chối cãi sao? Luật sư Lãnh, chuyện này là do tôi nhất thời bị ma quỷ sai khiến. Anh tha thứ cho tôi lần này được không? Cô cũng xứng sao? Lãnh Thanh Tùng, tôi biết anh không thích tôi, nhưng anh nghĩ cho kỹ đi. Nếu chuyện này bị phanh phui, chuyện Lâm Thanh Tố bị lộ ảnh nóng sẽ bị lan truyền ra ngoài. Cô ta cũng không còn mặt mũi nào mà sống nữa. Yên tâm đi, tôi sẽ không giao cô cho cảnh sát đâu. Vào đi. Lãnh tổng, ngài có gì dặn dò? Cô Bạch muốn phát tán ảnh nóng ở trên mạng. Tôi là công dân tuân thủ pháp luật, có nghĩa vụ tố cáo. Tôi không có. Xét thấy cô là phạm tội lần đầu, tôi vốn định tha cho cô, nhưng đã làm sai thì phải bị trừng phạt. Luật sư Lãnh nói đúng, làm sai thì phải chịu phạt. Hay là đăng cả ảnh nóng của cô Bạch lên mạng, cho cô ta nhớ đời, dùng kế của người đó làm lại với người đó. Lãnh Thanh Tùng, anh biết làm vậy là phạm pháp không? Tôi là người nổi tiếng đấy. Anh đã nghĩ đến hậu quả cho mình chưa, Lãnh Thanh Tùng? Ồn ào quá, đưa đi. Đừng đụng vào tôi. Các người đừng, đi mau. Lãnh Thanh Tùng. Thanh Tùng, anh thật là không biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Sao cậu lại đến đây? Tôi thấy Thanh Tố đối với Thẩm Trạch cũng có cảm tình đấy. Ít nhất ánh mắt nhìn cậu ta giống như đang nhìn người. Nhìn anh như nhìn chó vậy. Anh phải nhanh lên, không thì Thanh Tố thật sự bị người ta cướp mất, có khóc cũng không kịp. Dâu, gọi bác sĩ Hàn đến đây. Vâng, thưa Lãnh tổng. Làm gì thế? Cách của cậu không hiệu quả. Vậy thì dùng cách của tôi. Cố Giai, tôi lên mạng tìm hiểu rồi. Như tôi, người hay bị khó chịu đường ruột, triệu chứng buồn nôn, có thể là ung thư dạ dày. Thôi, đừng nghĩ linh tinh nữa. Triệu chứng này nhiều lắm. Còn có thể là mang. Mang gì? Mẹ tôi. Thanh Tố, mau về đi. Ba con sắp không xong rồi. Cái gì? Ba cô trước đó không phải đã mất tích ở bệnh viện rồi sao? Sao có thể? Tình hình rất phức tạp. Nói tóm lại, chính là mẹ tôi đã lén chuyển ba tôi sang nhà bên cạnh rồi. Không được, tôi phải về ngay. Vậy thì cô cứ đi trước đi, tôi lấy giúp cô kết quả xét nghiệm. Đi cẩn thận nhé. Thế nào rồi? Tình hình không tốt lắm. Cần phải chuẩn bị tâm lý. Chuẩn bị gì? Chuẩn bị cái gì? Chuẩn bị cho việc hôn mê dài ngày, hay là chuẩn bị lo hậu sự? Tôi hỏi anh, ba tôi rốt cuộc thế nào rồi? Tình hình thật sự không tốt lắm. Người thực vật nhà người ta có thể duy trì được vài năm, còn đây mới có mấy ngày. Anh có được không vậy? Lâm lão tiên sinh, tuổi đã cao, việc này cũng không còn cách nào khác. Tôi thật sự đã cố gắng hết sức rồi. Thanh Tố ơi, không xong rồi. Lâm Thiên Hạo, hắn ta ở cổng biệt thự, bắt chúng ta giao lão ra. Phải làm sao đây? Sao hắn ta biết được? Mẹ cũng không biết nữa. Đến nhanh thật. Nhất định phải dùng thuốc tốt nhất cứu cha tôi. Lâm Thanh Tố, mau ra đây cho tôi. Lâm Thanh Tố, cô ra đây cho tôi. Anh tìm tôi có việc gì? Lão gia có phải không xong rồi không? Lời này không thể nói bừa. Đại ca không phải vẫn luôn phái người canh giữ phòng ICU sao? Từ khi xảy ra chuyện, tôi còn chưa được gặp cha một lần. Làm sao tôi biết được? Đừng có giả vờ với tôi. Cô đừng tưởng tôi không biết cô đã đưa lão gia đi rồi đấy. Mau nói cho tôi biết lão gia ở đâu. Nếu không, cô có tin tôi báo cảnh sát không? Anh cứ việc báo đi, xem coi người ta làm gì được tôi. Thanh Tố, dù sao thì chúng ta cũng là người một nhà mà. Lão gia, nếu có mệnh hệ gì, hai chúng ta chia tài sản vẫn tốt hơn là tranh giành với người ngoài, đúng không?
Tôi rất tò mò. Chuyện tôi không biết, sao người ngoài lại biết được? Hay là anh nói cho tôi biết ai đã tung tin đồn cho anh? Người nào tung tin đồn cho anh đều không quan trọng. Vấn đề là cha chúng ta bây giờ thế nào rồi? Không biết. Người nào nói với anh cha không ổn, kiếm người đó đi. Cô không được vào. Lâm Thanh Tố, ngươi không hợp tác với ta thì cứ chờ xem. Alo, Hoắc Kiến Minh sao? Sao mẹ vào được đây? Con quên nhà chúng ta có cửa sau sao? Đại ca con đi rồi sao? Không phải, mẹ có còn là mẹ ruột của con không? Mẹ từ lúc đầu đã trốn phía sau rồi. Tại con có đường tắt mà không đi. Mẹ làm được gì chứ? Đường tắt? Cái bánh mà Lãnh Thanh Tùng vẽ ra cho mẹ thật sự dám ăn sao? 2 năm, 1 tỷ. Hắn ta ngu sao? Cuộc hôn nhân 2 năm, buôn bán lỗ vốn thế này mà hắn cũng làm. Hơn nữa, với địa vị của Lãnh Thanh Tùng ở Kinh Hải, hắn ta muốn loại phụ nữ nào mà chẳng được. Hắn ta để ý gì ở con? Thấy con xinh đẹp sao? Thấy con dáng đẹp sao? Mẹ không sợ. Hắn ta muốn thử dịp cha, bây giờ không xong rồi. Nước chọn tài sản nhà chúng ta sao? Không đến mức đó chứ. Đại ca của con và những đứa con riêng của cha con đều đang rình rập như hổ đói. Còn có mấy lão già trong hội đồng quản trị cũng đều muốn chia cắt Tấn Viễn của chúng ta nữa. Thanh Tố, chúng ta thật sự sắp bị đuổi ra khỏi nhà rồi. Phải làm sao đây? Tin tức có phải là do luật sư Lãnh tung ra không? Giờ cả Kinh Hải đều biết ba tôi không ổn rồi. Tôi không có bản lĩnh đó. Luật sư Lãnh khi nào lại khiêm tốn thế này? Mua bán không thành vẫn còn nghĩa khí. Dù sao trước đây chúng ta cũng từng là người yêu. Không cần phải làm vậy với tôi chứ. Về phương diện thân thể hay là phương diện công chuyện? Phương diện thân thể thì tôi thừa nhận, nhưng giở trò với chuyện của cô tôi không có hứng thú. Có phải anh nói với Lâm Thiên Hạo là ba tôi đang trong tay tôi không? Tôi không có. Anh đoán xem tôi có tin hay không? Tin hay không tùy cô. Anh có phải đàn ông không? Dám nói không dám làm. Tôi có phải đàn ông hay không? Cô chưa kiểm chứng được mà. Anh Lãnh Thanh Tùng, anh làm vậy chẳng phải là tiếp tục ép tôi đến đường cùng, quay lại cầu xin anh giúp tôi kiện tụng sao? Tôi nói cho anh biết, cùng lắm thì mấy chục tỷ gia sản đó tôi không cần nữa. Tôi quay đầu tìm một người giàu có lớn tuổi. Tôi chờ ông ta mất mạng, ông ta sống, tôi tiêu tiền của ông ta mất mạng, tôi thừa kế gia sản, chẳng phải vẫn có tiền tiêu sao? Muốn tôi cầu xin anh, nằm mơ đi. Cô cứ thử đi. Mấy người giàu có lớn tuổi đó chơi bời kinh lắm đấy. Cái gì mà tình thú, đó đều là chuyện nhỏ, đủ cách giày vò cô đến mất mạng. Anh coi tôi là đứa trẻ lên 3 sao? Tôi không phải đang dọa cô. Những người đó đều đang nhìn chằm chằm vào cô, chỉ mong ba cô mất mạng đi rồi xông vào như sói đói. Cô nghĩ kỹ chưa? Cô thật sự có gan qua mặt bọn họ sao? Ba cô hiện giờ vẫn chưa mất mạng, nhà họ Lâm cũng chưa phá sản. Tôi thấy mấy nguồn lực của cô bị người ta cướp đi cướp lại, tôi cũng lo lắng thay cô. Anh ta nói đúng. Đúng là từ khi ba hôn mê, tôi chỉ nhận một quảng cáo của nhà họ Thẩm. Tất cả các công việc khác đều tạm dừng hết. Cứ tiếp tục thế này thì đến chén cơm cũng không giữ nổi. Lãnh Thanh Tùng, anh luôn theo dõi nhất cử nhất động của tôi như vậy, chẳng lẽ là đang đợi tôi sụp đổ rồi đạp lên tôi một cái sao? Đạp cô, tôi không có hứng thú. Tôi cùng lắm chỉ muốn cái đó. Anh, bộ vest này của tôi tận 1,9 triệu đấy. Bây giờ cô không có tiền đền cho tôi đâu. Tôi khát, uống miếng nước không được sao? Nói đi. Luật sư Lãnh, Lâm Thiên Hạo tiên sinh và Hoắc Kiến Minh tiên sinh đến cùng nhau, muốn gặp anh. Lâm Thiên Hạo và Hoắc Kiến Minh khi nào lại cấu kết với nhau rồi? Bọn họ muốn làm gì? Dĩ nhiên là muốn thôn tính tập đoàn Tấn Viễn. Nhà họ Lâm lại ra một tên phản đồ. Lãnh luật sư, gặp hay không gặp? Không gặp, gặp. Không cho phép gặp. Tại sao không cho phép gặp? Cô dựa vào cái gì mà quản tôi? Tại sao chia tay? Tôi chỉ nói chơi thôi. Sao em lại coi là thật? Không phải đã nói rõ rồi sao? Sẽ kết hôn. Loại chuyện này trong nhà em
Em gặp còn ít sao? Lãnh Thanh Tùng. Sao cũng được. Lãnh Thanh Tùng, anh đừng tưởng rằng tôi cả đời này không thể thiếu anh. Bị anh từ chối, lần này đến lần khác vẫn quay lại, bám lấy anh sao? Anh xem cô ta hận anh đến mức nào. Lãnh luật sư, lời khuyên tôi dành cho anh, hãy suy nghĩ cho kỹ. Có tiền rồi, loại phụ nữ nào mà không có được. Hắn ta cũng đồng tình quan điểm này. And narrated by M Media. Anh làm gì vậy? Không có mắt sao? Sai rồi phải không? Tôi sai rồi, thật ngại quá. Anh đang làm gì vậy? Anh sai rồi là được làm càn sao? Xin lỗi, trả túi lại cho chúng tôi. Xin lỗi là xong chuyện sao? Thật xin lỗi, tôi sai rồi. Uống đến giờ, vẫn chưa đi đúng đường được nữa. Vậy mà anh vẫn còn đi được. Thôi bỏ đi, sao không bỏ về đi? Thôi, đừng chấp nhận người say. Xui xẻo quá đi. Quan tu ti. Cạn ly. Cũng ly vì tình bạn của chúng ta mãi mãi bền lâu. Cạn ly. Phục vụ. Chúng tôi muốn thanh toán. Vâng. Lâm tiểu thư, tổng cộng 5.308. Chúng tôi bên này, quẹt thẻ tiền mặt đều được. Tôi, ví của tôi đâu? Chuyện nhỏ thôi, để tôi trả. Ví tiền. Ví tiền đâu? Tên khốn nạn nào lấy trộm tiền của tôi rồi? Anh làm gì vậy? Không có mắt sao? Sai rồi phải không? Anh đang làm gì vậy? Anh sai rồi thì có thể làm càn sao? Tôi nhớ ra rồi. Tên khốn lúc nãy chúng ta vào cửa. Tôi phải đi tìm hắn. Khoan đã. Nghe nói nhà họ Lâm sắp phá sản rồi. Nhà cô mới phá sản đấy. Lẽ nào cô Lâm bây giờ đến tiền rượu cũng không trả nổi? Cô nói cái giọng gì đó, cô trả đi. Vậy thì cô trả nhanh đi, để tôi trả cho, đừng nháo nữa. Thôi được rồi, tiền của cô ấy để tôi trả. Quẹt thẻ của tôi. Vâng, được. Cảm ơn cô Lâm. Cô Lâm, cô thật hào phóng. Ví của tôi bị mất rồi. Uống nhiều quá vậy, sao anh lại ở đây? Chỉ cần luật sư Lãnh muốn thì không có chuyện gì anh ta không biết. Luật sư Lãnh lợi hại như vậy sao? Đúng vậy. Cho dù là khiến nhà họ Hoắc phá sản cũng chỉ là chuyện trong nháy mắt. Nếu anh ta lợi hại như vậy, vậy thì giúp thanh tố chúng tôi thắng kiện cũng không có gì khó mà. Vụ kiện này không thể nhận không công được. Chúng tôi cũng không có ăn quỵt. Chúng tôi trả phí luật sư mà. Chúng tôi có tiền mà. Đúng không Thanh Tố? Có tiền. Đúng vậy. Tôi không thiếu tiền, chỉ là thiếu một người vợ thôi. Không được nhăm nhe đến Thanh Tố của chúng tôi đó. Cố Giai, cô đừng có xen vào nữa. Hiện giờ đối với Thanh Tố mà nói, còn có lựa chọn nào tốt hơn sao? Hắn ta, Lãnh Thanh Tùng là lựa chọn tốt nhất. Ở hiện tại sao? Đương nhiên rồi. Vậy thì cho nhà chúng tôi 500 triệu. Bây giờ Lâm tiểu thư, sao còn chưa mau lấy thẻ của cô ra? Thẻ của tôi sao? Tôi đã thể hiện thành ý của tôi rồi. Giờ tới lượt Lâm tiểu thư. Lãnh Thanh Tùng lần này chơi thật rồi. Làm sao bây giờ? Để tôi nghĩ xem làm sao mới tiêu hết 500 triệu.
Được. 500 triệu. Đi, chúng ta cũng đi uống. Thanh Tố, muộn thế này rồi, con đến đây làm gì? Con đến thăm ba con. The film was translated and narrated by M Media. Giờ này rồi, ba con đã ngủ rồi. Con đến đây làm gì? Hôm sau rồi nói, đừng làm phiền ông ấy nữa. Ba con vẫn hôn mê bất tỉnh. Ngủ gì ở đây nữa? Còn làm phiền gì nữa? Cũng muộn thế này rồi. Hôm sau rồi nói. Mẹ có chuyện gì giấu con phải không? Mẹ có thể có chuyện gì giấu con chứ? Là vị bác sĩ đó. Bác sĩ đó đang lau người cho ba con đấy. Bây giờ con vào cũng không tiện đúng không? Con là con gái của ba con, có gì mà không tiện chứ? Mẹ có chuyện gì giấu con phải không? Mẹ không có. Hai người. Không lẽ trước mặt ba tôi lại cắm cho ông ấy một cái sừng? Chuyện này, cô Lâm, tôi rất yêu vợ tôi. Con bị điên hả? Mẹ đã nói với con rồi. Mẹ và ba con là tình yêu đích thực. Mẹ tuyệt đối sẽ không làm chuyện có lỗi với ba con đâu. Mọi người ra ngoài trước đi. Con muốn ở riêng với ba một lát. Được rồi. Lâm phu nhân, bệnh của Lâm tiên sinh rốt cuộc định giả vờ đến bao giờ? Tôi là bác sĩ, tôi không phải là điệp viên. Cứ tiếp tục thế này, tôi sẽ phát điên trước mắt. Cái tên lãnh luật sư đó đã cầu hôn với Thanh Tố rồi. Bây giờ thì chỉ còn thiếu cú đá quyết định thôi. Bác sĩ Hàn, anh đợi thêm chút nữa đi. Tôi sẽ trả thêm tiền cho anh. Trả thêm tiền. Ba, bây giờ con phải làm sao? Đại ca và Hoắc Kiến Minh liên thủ, muốn làm sụp đổ nhà họ Lâm, phá sản tái cơ cấu. Dự án của studio của con bị cướp sạch không còn một cái nào. Tên khốn lãnh Thanh Tùng này thế nào cũng không chịu giúp con, còn nhân cơ hội ép con phải gả cho hắn. Bây giờ con bị vây từ phía, tiến thoái lưỡng nan rồi. Hay là con đồng ý với lãnh Thanh Tùng? Không được. Con cáo già này có rất nhiều tai mắt xung quanh, chắc chắn đang ủ mưu tính kế gì đó. Bây giờ nếu ba có thể tỉnh lại thì tốt biết mấy. Ba yên tâm, con nhất định sẽ nghĩ cách, con nhất định sẽ giữ được Tấn Viễn. Con sẽ luôn tin rằng trời không tuyệt đường người. Lâm Thanh Tố, cô còn tâm trạng mà ngủ sao? Mau dậy đi. Anna, không muốn làm nữa đâu, cho tôi ngủ thêm chút nữa đi. Trời ơi, cô lên tóc tìm kiếm rồi kìa. Cô xem đi, bùng nổ luôn rồi, nói cô chưa cưới đã có thai. Tên khốn nào muốn hại tôi vậy? Đời tư đáng xấu hổ của nữ diễn viên họ Lâm, tất cả đều là do tên khốn lãnh Thanh Tùng kia. Lúc đó vậy mà có thể làm tôi tức đến nói mửa. Sao cô không nói gì vậy? Cô không lẽ thật sự có thai rồi sao? Sao có thể chứ? Tôi điên rồi, tôi lại có thai vào lúc này. Điều này rõ ràng là muốn bôi nhọ tôi bằng dư luận. Sóng gió này chưa qua, lại thêm sóng gió mới. Anna, tôi phải đến bệnh viện một chuyến. Khoa phụ sản. The film was translated and narrated by M Media. Lâm Thanh Tố, cô quả nhiên có thai rồi. Nếu không bị phanh phui ra, cô định giấu tôi bao lâu nữa? Không có,
kết hôn. Tôi không muốn con tôi sống trong một gia đình không trọn vẹn. Lãnh Thanh Tùng, anh điên rồi. Tôi đúng là điên rồi. Khi tôi biết đứa bé trong bụng cô là của tôi thì tôi đã phát điên rồi. Tôi nói cho cô biết, kết hôn ngay lập tức, không có gì để bàn cãi. Lãnh tổng nói, chuyện top tìm kiếm về việc Lâm tiểu thư có thai đã điều tra rõ ràng rồi, là Lâm Thiên Hạo mua chuộc một công ty giải trí, cố ý thổi phồng. Có cần gỡ tin xuống không? Đúng vậy, tôi không có thai. Lâm Thiên Hạo giở trò quỷ. Vậy cô đến khoa sản làm gì? Đương nhiên là để lấy báo cáo không có thai. Làm rõ chuyện này. Sao cô không nói sớm? Anh không cho tôi cơ hội mở miệng mà. Được rồi, vậy thì cứ coi như tôi vừa mới phát điên đi. Xin lỗi. Còn nữa, nói một hơi luôn đi. Lâm tiên sinh vừa gọi điện mời anh chiều nay tham gia hội đồng quản trị của Tấn Viễn. Hắn ta quả nhiên là ngồi không yên rồi. Lãnh Thanh Tùng, không được đi. Không được. Dựa vào cái gì? Cô, một người bị dư luận tiêu cực bổ vây. Đừng đi theo tôi. Tôi cứ đi theo đấy, đi đâu tôi cũng đi theo. Lâm Thiên Hạo mời tôi chiều nay đến dự họp hội đồng quản trị Tấn Viễn để thảo luận về việc chia tách và tái cấu trúc Tấn Viễn. Cô nói tôi nên đi hay không? Không phải anh nói còn 2-3 ngày để suy nghĩ sao? Kế hoạch có thay đổi. Lâm tiểu thư chẳng phải đang lên top tìm kiếm sao? Lãnh Thanh Tùng, loại chuyện qua cầu rút ván này anh làm cũng thuận tay đấy chứ. Năm đó hưởng lợi từ nhà họ Lâm, anh quên rồi sao? Lúc trước ba tôi rất coi trọng anh. Suất đi du học chỉ có một. Ông ấy không cân nhắc tôi mà cũng phải ưu tiên cho anh. Bây giờ anh lại muốn giúp hai tên khốn đó chia cắt Tấn Viễn. Anh thấy mình có lỗi với ba tôi không? Chỉ vì nhà họ Lâm từng có ơn với tôi nên tôi phải mang ơn đội nghĩa. Để cả đời này bị Lâm tiểu thư chèn ép sao? Anh đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Ai chèn ép anh? Đừng tìm lý do cho sự vô liêm sỉ của mình. Tôi vô liêm sỉ. Tôi rất coi trọng cậu. Điều này không sai. Nhưng chính vì vậy nên tôi không thể giao con gái mình cho cậu. Tại sao? Cậu với Thanh Tố vốn không cùng thế giới. Thanh Tố từ nhỏ sống trong nhung lụa, có thể nói là bị tôi chiều hư, trở nên vô pháp vô thiên. Bây giờ cậu chẳng thể cho con bé thứ gì. Nếu hai đứa cứ cố chấp ở bên nhau thì sẽ không có kết quả tốt đẹp đâu. Chúng muốn cháu từ bỏ Thanh Tố sao? Nếu cậu có đủ năng lực và địa vị để che chở cho nó thì tôi cũng chẳng nói gì nữa. Nhưng hiện tại, đúng không? Cậu phải nhận thức rõ khoảng cách giữa hai đứa. Tôi đã nói rất rõ điều kiện rồi. Hai lựa chọn. Một là cưới tôi, hạn cưới 2 năm, điều kiện không đổi. Nếu tôi không đồng ý lấy anh thì anh sẽ chia cắt Tấn Viễn đúng không? Tôi là thương nhân. Lãnh Thanh Tùng, tôi đã từ chối anh rồi. Tại sao anh còn ép tôi? Lâm Thanh Tố, lúc trước là cô chủ động quyến rũ tôi. Lãnh tiên sinh, anh đang trả thù chuyện năm xưa tôi quấy rối anh sao? The film was translated and narrated by M Media. Đi đâu? Đi học. Nếu cô đã suy nghĩ kỹ rồi thì hãy ký vào bản thỏa thuận đó. Tôi sẽ giúp cô giữ Tấn Viễn lại. Vụ kiện tôi sẽ thay cô lo. Sao anh lại ở đây? Tôi nghe nói Thanh Tố đến tìm anh, sợ anh không xử lý được nên đến giúp. Nếu Thanh Tố không lấy anh thì anh thật sự định nuốt trọn Tấn Viễn sao? Không được sao? Được thì được, nhưng anh đã bao giờ nghĩ tới chưa? Một khi anh nuốt chửng Tấn Viễn, anh và Thanh Tố đời này không còn khả năng nữa rồi. Cô ấy chỉ là lựa chọn tốt nhất, chứ không phải lựa chọn duy nhất. Chẳng phải anh yêu cô ấy sao? Đúng là tôi yêu cô ấy, nhưng trong mắt cô ấy, tình yêu đáng giá bao nhiêu chứ? Vậy anh muốn cô ấy ký tên hay không ký tên? Con người là sinh vật tham lam. Tôi cho cô ấy 100 lựa chọn, cô ấy đương nhiên không biết chọn thế nào rồi. Nếu tôi dồn cô ấy vào đường cùng, cho cô ấy một con đường sống còn, mọi sự do dự
đều sẽ được giải quyết. Anh ép cô ấy như vậy, không sợ cô ấy sau này trở mặt sao? Chuyện sau này thì sau này tính. Anh đi khuyên cô ấy đi. Mồm miệng cứng rắn thật, trong lòng còn chẳng phải lo muốn phát điên sao? Thanh Tùng hôm qua đã chuyển 500 triệu tiền sính lễ cho cô rồi, cô mà còn không ký, chẳng phải quá đáng lắm sao? Cả Hoắc Kiến Minh cô còn coi trọng được. Thanh Tùng chúng tôi, cô chắc chắn càng coi trọng hơn rồi. Anh biết tôi coi trọng Hoắc Kiến Minh ở điểm gì không? Điểm gì? Bởi vì hắn đủ ngu, dễ nắm bắt. Điểm này Thanh Tùng đúng là không thể sánh bằng. Nhưng Thanh Tùng có tiền mà. Cô có biết anh ấy mấy năm ở nước ngoài này? Cô nhất định đừng nói là tôi nói cho cô biết nhé. Thanh Tố, anh nhớ em lắm. Mọi người đều nghĩ anh ấy chỉ đơn thuần là ra nước ngoài học tập nâng cao, nhưng không ai biết rằng anh ấy là vì tương lai với cô mà ra nước ngoài lập công ty, tự thân gây dựng sự nghiệp. Lãnh Thanh Tùng phải anh đến đúng không? Anh ta cho bao nhiêu tiền? Đừng nói như vậy chứ. Cô nghĩ mà xem, sau khi ba cô gặp chuyện, Thanh Tùng vẫn luôn bảo vệ cô, cứu mạng cô tới 4 lần. 4 lần. Cô nghĩ xem, vụ tấn công bằng xe máy, có lần bị kẹt trên sân thượng, bị bắt cóc tống tiền, bị đánh bất tỉnh trong nhà vệ sinh, bị Bạch Băng Băng đánh bất tỉnh trong nhà vệ sinh. Lần đó là Thanh Tùng cứu tôi sao? Chẳng phải Thẩm Trạch sao? Chuyện này thì liên quan gì đến Thẩm Trạch? Thanh Tùng đã cứu cô. Lâm tiểu thư, Lãnh tổng đến tham dự hội đồng quản trị của Tấn Viễn. Đây là danh sách thành viên tham dự hội đồng quản trị lần này, mời cô xem qua. Tôi lớn lên ở công ty từ nhỏ. Hội đồng quản trị, đám lão hồ ly đó trông như thế nào tôi rõ hơn ai hết. Lãnh tổng nói lần này sẽ có sự thay đổi nhân sự. Nếu cô không xem, e rằng sẽ hối hận. The film was translated and narrated by M Media. Danh sách thành viên hội đồng. Cố Giai, sao cô ta lại có mặt trong danh sách? Không ngờ tới chứ. Bị người thân cận nhất đâm sau lưng. Từ Phương Châu, anh đừng có ở đây mà chia rẽ ly gián nữa. Lâm tiểu thư, Từ tiên sinh nói đúng. Cố Giai mỗi khi làm một việc cho Lâm Thiên Hạo thì sẽ nhận được từ Lâm Thiên Hạo 1% cổ phần. Cho nên 6% cổ phần này có nghĩa là cô ta đã thay Lâm Thiên Hạo làm xong 6 việc rồi. Tôi không tin. Tôi phải đi hỏi Cố Giai. Nước cờ này của Thanh Tùng có phải quá tàn nhẫn không? Tôi sợ cô ấy không chịu nổi. Cố Giai, xem ra Lãnh Thanh Tùng nói đúng. Chiếc xe này là Lâm Thiên Hạo mua cho cô. Nếu cô đã biết mọi chuyện rồi thì không còn gì để giải thích nữa. Đừng làm lỡ việc tôi tham gia đại hội cổ đông Tấn Viễn. Tôi xem cô là bạn thân chia ngọt sẻ bùi. Tại sao cô lại đâm tôi sau lưng? Xem là bạn thân, cô có thể tặng tôi chiếc xe tốt như vậy sao? Cô có thể cho tôi 6% cổ phần của Tấn Viễn sao? Lâm Thanh Tố, cô thừa nhận đi, cô chưa bao giờ xem tôi là bạn. Tôi chỉ là một vai phụ trong cuộc đời rực rỡ của cô thôi. Thì ra cô nghĩ như vậy. Từ khi nào cô lại trở nên như thế này? Như thế này là sao? Hám tiền, mê danh lợi. Chẳng phải tôi học tất cả những điều này từ Lâm Thanh Tố cô sao? Chẳng phải cô là người phải có bằng được cái gia sản của ba cô sao? Cái đó còn ghê tởm hơn tôi nhiều.
không có tư cách dạy đời tôi. Tôi là người thừa kế hợp pháp duy nhất của Lâm gia. Mỗi đồng tiền tôi có được đều không phải do làm chuyện trái với lương tâm mà có. Tôi sai chỗ nào? Tôi chỉ muốn sống tốt hơn. Lâm Thanh Tố cô thôi. Cô nói cho tôi biết tôi sai chỗ nào. Tôi đã làm gì trái với lương tâm, để tôi nói cho cô biết nhé. Dùng gạch ném tôi trên sân thượng, lừa tôi đến quán cà phê, khiến tôi bị bắt cóc, nói cho Lâm Thiên Hạo biết nơi ở của ba tôi. Báo cáo xét nghiệm của tôi là do cô đưa cho Lâm Thiên Hạo, phải không? Đã đủ chưa? Sự việc đã đến nước này, cũng chẳng còn gì để giải thích. Tôi chỉ cần hại cô Lâm Thanh Tố một lần là tôi có thể có được 1% cổ phần của Tấn Viễn. Sau hôm nay, tôi chính là cổ đông của Tấn Viễn, còn cô chính là con chuột chạy qua đường. Xin lỗi. Cố Giai, hãy vào tù đi khi là cổ đông của Tấn Viễn. Đưa điện thoại cho tôi. The film was translated and narrated by M Media. Đưa điện thoại đây. Mơ đi. Vậy thì cô đi xuống ngủ đi. Cô không sao chứ? Xin lỗi, tôi không nên làm những chuyện đó. Thanh Tố. Cố Giai, những bằng chứng phạm tội của cô tôi sẽ ghi chép lại tất cả, không thiếu một thứ nào. Nửa đời sau tôi sẽ không để cô yên đâu. Cố Giai. Cố Giai. Cố Giai ơi, tỉnh dậy đi. Cố Giai. Cố Giai, cô. Lâm Thanh Tố, cô đừng tưởng như vậy là tôi sẽ mang ơn cô. Tôi không có lòng thánh mẫu đó. Nếu không phải trên sân thượng cô để Lãnh Thanh Tùng cứu tôi, hôm nay coi như tôi trả cô một mạng. Trên sân thượng ngày hôm đó, tôi căn bản không muốn cứu cô. Sao tôi có thể cứu cô được chứ? Tôi sẽ không cứu. Cố Giai. Cố Giai. Cố Giai. Cố Giai. Thanh Tùng. Tiểu Lãnh. Được đó. Nghĩ kỹ chưa? Đã lên dây cung thì không có đường quay lại. Tôi không đồng ý thì có vẻ không biết điều rồi. Cô suy nghĩ được vậy là tốt. Đi thôi. Tôi có điều kiện. Kết hôn bí mật, trả tiền theo mỗi kỳ. 2 năm sau độc thân. Được. Dễ nói chuyện vậy. Điều kiện của cô tôi đều đồng ý. Phải chọn ngày lành tháng tốt. Chính là hôm nay, mùng 8 tháng 11 âm lịch. Tốt cho việc cưới hỏi. Quên mang sổ hộ khẩu rồi. Mang chứng minh thư cũng được. Nếu cô cũng không mang chứng minh thư, tôi sẽ bảo dâu đến nhà cô lấy ngay bây giờ. Tôi đã ký thỏa thuận tiền hôn nhân rồi.
Không cần vội vàng vậy chứ. Đêm dài lắm mộng mà. Đi thôi. Được, nếu cô không muốn, vậy thì tôi sẽ đến Tấn Viễn tham dự cuộc họp trước. Vậy thì đi đăng ký kết hôn thôi. Lãnh phu nhân, sau này xin giúp đỡ nhiều hơn. Được thôi. Lãnh tiên sinh, mời đi theo tôi một chuyến. Được thôi. The film was translated and narrated by M Media. Đã đến lúc thu lưới rồi, đưa người đến đó, bảo bác sĩ Hàn toàn lực cứu Lâm tiên sinh. Hạo ca, không phải nói luật sư Lãnh sẽ đến sao? Sao vẫn chưa tới? Anh sẽ không lừa chúng tôi chứ? Tiểu Hồng, tôi là nhìn cô từ từ lớn lên. Làm sao tôi có thể lừa cô được? Yên tâm đi nhé. Chúng tôi nể mặt anh đã mời được luật sư Lãnh mới đến. Nếu không cũng sẽ không phản bội. Chủ tịch Lâm, tôi nói cho cô biết, Tiểu Hồng, đợi tôi nắm được Tấn Viễn, tôi sẽ đá hết bọn họ. Cô cứ theo tôi làm. Theo ai làm cơ chứ? Thanh Tố, sao cô lại đến đây? Sao nào? Sao tôi lại không thể đến? Cô bất quá chỉ là một cổ đông nhỏ của Tấn Viễn. Cô chưa có tư cách tham gia loại hội nghị hội đồng quản trị này. Anh có tư cách gì để tham gia? Hội đồng quản trị Tấn Viễn còn chưa đến lượt một, người ngoài ở đây chỉ trỏ đâu. Tôi tự giác một chút, cút ra ngoài. Chuyện này không thể nói như vậy được. Cô chưa cưới đã có thai, dẫn đến giá cổ phiếu của công ty sụt giảm. Vừa rồi đại hội cổ đông đã kết thúc rồi, người bị đá ra ngoài là cô. Xin cứ tự nhiên, Lâm Thanh Tố. Đợi chúng tôi chia nhỏ và tái cấu trúc Tấn Viễn, số cổ phiếu ít ỏi của cô sẽ chẳng đáng giá một xu. Đến lúc đó xem cô còn vanh váo thế nào. Chia nhỏ Tấn Viễn. Vậy thì anh phải hỏi luật sư của tôi trước đã, có đồng ý hay không? Luật sư Lãnh, chúng ta đã nói rõ rồi mà. Chia đôi Tấn Viễn, sao anh lại trở thành luật sư đại diện của cô ta rồi? Tôi chỉ nói cân nhắc, chưa đồng ý. Lãnh luật sư, Lâm Thanh Tố có thể cho anh chỉ là bản thân cô ta, một người phụ nữ thôi. Khi anh có tiền rồi thì người phụ nữ nào mà chẳng tìm được. Tôi là cha của con cô ta. Anh, từ khi nào mà anh? Chuyện này phải cảm ơn Lâm tiên sinh. Từ khi Lâm Thiên Hạo khăng khăng em chưa cưới đã có thai, tôi đã bắt đầu thấy lạ. Cộng thêm hôm đó em ở khoa sản của bệnh viện, tôi đã bảo dâu cố ý đi điều tra. Kết quả không ngờ tới, quả nhiên tra ra được giấy khám thai. Nếu tôi nhớ không lầm, tối hôm đó chúng ta hẳn là ở trên ghế sofa. Chuyện của chúng ta về rồi tính. Anh tưởng ai cũng giống anh sao? Có mới nới cũ, bội tín bội nghĩa. Người thừa kế Tấn Viễn chỉ có mình tôi. Chúng tôi đã kết hôn rồi. Hạo ca, tin tức trên mạng làm sao có thể tin được? Thanh Tố và luật sư Lãnh không phải đã đăng ký kết hôn rồi sao? Không tính là chưa cưới mà có thai. Khi nào tổ chức tiệc cưới nhớ báo cho chúng tôi một tiếng nhé. Chúng tôi nhất định sẽ mừng một bao lì xì lớn, lớn hơn lần trước nữa. Tôi còn có việc nên đi trước. Tiểu Hồng này, tiền của tôi đều đưa cho các người rồi, đừng phí công nữa. Bọn họ chẳng qua chỉ là gió chiều nào theo chiều đấy thôi. Cô giỏi lắm. Lúc ở bên tôi giả vờ thanh cao gì chứ. 2 năm trời không cho lão tử động vào. Vậy mà bây giờ vì tài sản của Tấn Viễn này, cô cầu dẫn luật sư Lãnh còn có thai nữa.
Lâm Thanh Tố cô đúng là đồ không biết xấu hổ. Hoắc Kiến Minh, bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Anh muốn để Hoắc thị phá sản sao? Anh đừng hù dọa tôi. Hoắc thị đã có được dự án quy hoạch thành Bắc, giá trị của chúng tôi sắp được nhân đôi rồi. Thông báo vẫn chưa công khai. Sao anh biết được? Anh trúng thầu rồi. Tôi có niềm tin vào Hoắc thị. Trương cục trưởng, lần trước khi đi khảo sát cùng ngài, căn nhà mà ngài để ý, tôi đã sang tên cho vợ bé của ngài rồi. Dự án thành Bắc, chỉ chờ ngài lên tiếng thôi. Được, cứ yên tâm đi Trương cục trưởng. Đoạn ghi âm này từ đâu ra? Cái này là giả, anh gài bẫy tôi. Dâu. Đây là sổ sách giả mà Hoắc thị làm trong những năm qua. Những thứ như trốn thuế khai man, đủ cho anh ngồi tù 20 năm. Là thật. Sao anh lại có những thứ này? Anh đã mua chuộc người bên cạnh tôi. Ai? Ai phản bội tôi? Tôi. Trần Thanh. Là cô. Tại sao? Hoắc Kiến Minh, tôi đã ở bên anh hơn 1 năm. Ở nhà chịu khổ chịu cực, ra ngoài còn phải nghe những lời nói lạnh nhạt của người khác. Tôi muốn cưới anh, còn phải xem tôi sinh con trai hay con gái. Được rồi, bây giờ con không còn nữa. Anh không những không rơi một giọt nước mắt nào, mà còn ra ngoài tìm người mới. Đồ xúc sinh như anh, căn bản không xứng làm cha, càng không xứng được sống tốt. Không phải cô nói cô yêu tôi sao? Yêu anh chỉ nói cho vui thôi, anh lại tin thật sao? Tôi yêu anh cái gì chứ? Yêu anh thay lòng đổi dạ, yêu anh keo kiệt buồn xỉn sao? Luật sư Lãnh đã cho tôi 50 triệu. Việc này còn cần phải chọn sao? Hạ bệ Hoắc Kiến Minh, em không thấy sảng khoái sao? Sảng khoái? Thật sự quá sảng khoái. Không đúng. Dự án thành Bắc đã lâu rồi. Hai người cấu kết với nhau từ khi nào? Cuối cùng anh cũng thông minh một lần. Trần Thanh là do tôi sắp xếp làm thư ký nhỏ trong công ty của anh. Vậy tại sao cô ta lại mang thai? So với việc diễn xuất, làm vợ của Hoắc gia chẳng phải hấp dẫn hơn sao? Các người gài bẫy tôi. Tại sao? Bởi vì anh ta sắp đính hôn với em. Tôi không cho phép em lấy người khác. Vậy nên anh đã cài một người phụ nữ bên cạnh Hoắc Kiến Minh, là để phá hoại lễ đính hôn của tôi. Xin lỗi. Tôi cũng không ngờ Trần Thanh lại tiết lộ mọi chuyện ra ngoài. Lúc đó tôi đã muốn ngăn lại rồi. Lúc đó anh còn ở hiện trường sao? Tôi không yên tâm nên tôi đến xem. Vậy là anh vẫn luôn theo dõi tôi. Quả nhiên, hôm đó tôi đi uống rượu ở quán bar, lại trùng hợp gặp anh ở đó. Em nghe tôi giải thích, tôi mất hết rồi. Lãnh Thanh Tùng, tao lấy mạng mày. Tôi đã đoán được anh không thành thật, may mà tôi đã chuẩn bị trước. Luật sư Lãnh, bây giờ tôi đã cứu mạng anh rồi, lẽ ra phải thêm tiền chứ nhỉ? Thêm. Dâu. Đem cả Hoắc Kiến Minh cùng với nhân chứng, vật chứng, tất cả đều đưa về đồn cảnh sát. Vâng thưa sếp. Người đâu? Lãnh Thanh Tùng, anh thật đáng sợ. Anh giăng ra một tấm lưới lớn như vậy chỉ là để cưới tôi. Anh không sợ có khâu nào đó xảy ra sai sót tôi thật sự sẽ phải gả cho Hoắc Kiến Minh sao? Tuyệt đối không thể nào. Thanh Tố, tuy cách làm của tôi có vấn đề, nhưng lần này tôi tuyệt đối không để em rời xa tôi nữa. Không ngờ đấy, luật sư Lãnh cũng si tình ghê đó. Lãnh Thanh Tùng, Lâm Thanh Tố là loại người lăng nhăng mà anh vẫn xem như báu vật sao? Anh quên năm đó cô ta đã cắm cho anh bao nhiêu cái sừng rồi sao? Anh đang nói bậy bạ gì vậy? Từ lúc Thanh Tố học đại học, anh đã theo dõi cô ấy. Có phải anh đã làm gì không? Những bức thư tình đó cũng là do anh giả mạo phải không? Thư tình gì? Cô em ngốc nghếch, em không biết sao? Năm đó tôi đã tìm người bắt chước chữ viết của em, viết rất nhiều thư tình, gửi cho tất cả bạn học của Lãnh luật sư, mỗi người một bản, mà không trùng lặp cái nào.
Còn chưa hết đâu. Trước kỳ thi đại học của anh ta, tôi đã lấy danh nghĩa của em tìm người đánh một tay của anh ta. Mục đích là muốn phế anh ta. Nếu không phải đám ngu ngốc đó thì bây giờ ai thắng ai thua còn chưa biết đâu. Đồ khốn nạn, tôi đánh anh. Thanh Tố, loại người này, đánh hắn chỉ làm bẩn tay chúng ta thôi. Tôi có cách xử lý rồi. Vẫn còn nữa, vẫn chưa hết đâu. Tôi nói cho em biết, chuyện em với thằng nhóc nghèo kiết xác đó yêu đương là do tôi nói với ông già đó. Thì ra ba đã biết từ sớm chuyện của tôi và Thanh Tùng. Nếu không thì tại sao Thanh Tùng lại đột nhiên biến mất? Em nghĩ sao? Đó là do ba ép buộc, bắt anh ấy ra nước ngoài. Anh nói bậy. Ba rõ ràng rất coi trọng tài năng của Thanh Tùng. Lời ông già nói em cũng tin sao? Ông ta trước mặt một kiểu, sau lưng một kiểu. Ông ta chỉ là sót cô con gái rượu của mình thôi. Lâm Thiên Hạo, anh im miệng. Anh bớt châm ngòi ly gián mối quan hệ giữa ba và Thanh Tùng. Tôi chia sẻ tình cảm, tôi đặt điều nói xấu. Nếu không phải năm xưa mẹ cô làm những chuyện đê tiện đó thì vào được cửa nhà chúng tôi sao? Nếu không phải mẹ tôi bị chọc tức đến mức trầm cảm mà mất mạng thì cô còn có tư cách ở đây mà chia tài sản với tôi sao? Đúng vậy, ta nói cho người biết, ta nhất định phải nắm lấy Tấn Viễn trong tay. Ta nhất định phải hủy hoại nó. Ba Lâm, ba của Lâm Thanh Tố. Ta muốn cho lão già thấy ta đã hủy hoại Tấn Viễn như thế nào. Con nằm mơ đi. Ba ơi, bọn họ nói ba không xong rồi mà. Không xong sao? Con chẳng phải mong ba mất mạng sao? Ba mất mạng cũng không liên quan gì đến con nữa. Ba đã lập di chúc rồi. Toàn bộ tài sản sau này đều để lại cho Thanh Tố, Tấn Viễn, đều không liên quan gì đến con nữa. Ba không thể đối xử với con như vậy. Tấn Viễn sau này không liên quan gì đến con nữa. Mau làm thủ tục mua vé máy bay ra nước ngoài. Từ đâu đến thì về đó. Không có sự cho phép của ba thì không được quay lại nữa. Ba, đừng gọi tôi là ba. Đồ vô dụng, chẳng làm nên trò trống gì. Chỉ nghĩ đến chuyện tranh giành tài sản, chỉ nghĩ đến lập mưu tính kế người khác. Ba, cho con thêm một cơ hội nữa. Không biết đối xử tốt với người nhà, ba giữ con lại bên cạnh, sớm muộn gì cũng là tai họa. Ba, sao lại nói vậy? Con là con trai mà, nó là con gái. Thiên Hạo, năm xưa ba cho con ra nước ngoài là để con có thể tự lập tự cường, để sau này tiếp quản Tấn Viễn. Thế mà con đã làm những gì? Ba ơi, cho con thêm một cơ hội nữa. Ba, con xét về tình cha con bao nhiêu năm, bảo con về nước cũng là sự khoan dung lớn nhất rồi. Được, đi thì đi. Xem ba làm sao đối diện được với người mẹ đã khuất của con. Tránh ra. Ba nghe nói con đã đăng ký kết hôn với luật sư Lãnh rồi. Vâng. Ba, sao ba biết con đăng ký kết hôn rồi? Bác sĩ Hàn nói với chú sao? Cũng biết chơi mấy trò âm thầm đó. Làm bác sĩ thì phí quá. Lãnh tổng, đây là số tiền đó của ngài, trả lại cho ngài. Thôi, anh cứ giữ lấy đi, coi như tiền tổn thất tinh thần. Cảm ơn. Ngược lại là Lâm lão gia, chú giả bệnh lâu như vậy, chắc mệt lắm rồi nhỉ? Giả bệnh. Luật sư Lãnh, là khi nào phát hiện ra tôi giả bệnh? Từ khi chú sống cạnh biệt thự nhà họ Lâm, tôi đã bắt đầu nghi ngờ rồi. Thanh Tố tuy có chút khôn lỏi, nhưng bảo cô ấy trong thời gian ngắn đưa một người thực vật từ nơi canh phòng cẩn mật chuyển đi, cô ấy không có bản lĩnh đó. Trừ phi là chú tự nguyện phối hợp. Vì vậy tôi đã kiểm tra tài khoản của bác sĩ Hàn. Một ngày trước khi chú biến mất, trong tài khoản của bác sĩ Hàn xuất hiện một khoản tiền chuyển khổng lồ. Số tiền này lòng vòng cuối cùng vào tài khoản riêng của chú, rồi lại chuyển ra. Vậy thì chỉ có một sự thật: chú mượn cớ giả bệnh. Ba,
Anh ta nói là thật sao? Ba cũng không hoàn toàn là giả bệnh. Trong hôn lễ, ba thực sự đã ngất xỉu. Sau đó, đến bệnh viện, ba mới tỉnh lại. Sau đó tại sao lại lừa con? Thanh Tố, ba già rồi. Tập đoàn Tấn Viễn bây giờ mỗi ngày một sa sút. Con và anh con đều không phải là người có tài kinh doanh. Vì vậy, ba đã để mắt đến cậu ta, Lãnh Thanh Tùng. Thanh Tùng, vừa rồi cái thằng Lâm Thiên Hạo, thằng nhãi danh đó, nói những lời đó đều không phải là lời thật lòng của tôi. Tôi chưa bao giờ coi thường cậu cả. Không, đợi đã ba. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lúc trước, sau khi tôi nói những lời khích cậu rời xa Thanh Tố xong, tôi vẫn luôn hối hận. Không biết mình nói có nặng lời quá không? Những năm cậu ở nước ngoài, tôi vẫn luôn nhờ bạn bè chăm sóc cậu. Nhưng cậu ra nước ngoài không lâu, tôi không còn tin tức gì của cậu nữa. Tại sao vậy? Vì tôi không muốn dựa vào nhà họ Lâm, nên tôi mới giấu hết những tin tức đó đi. Được, cậu có thành tựu như ngày hôm nay, tôi thật sự cảm thấy vui cho cậu. Thanh Tùng, cậu sẽ không hận tôi làm lỡ giờ cậu và Thanh Tố nhiều năm như vậy chứ? Đương nhiên là không. Tôi còn phải cảm ơn chú đã để một Thanh Tố tốt như vậy ở bên cạnh tôi. Tốt, tương lai giao nhà họ Lâm và con gái cho cậu, tôi yên tâm rồi. Với năng lực của cậu, đủ để dẫn dắt Tấn Viễn huy hoàng thêm 50 năm nữa. Lâm tiên sinh, chú không sợ tôi không mắc câu sao? Cậu điều tra tôi cũng điều tra cậu. Cậu có thể đưa Trần Thanh sắp xếp bên cạnh Hoắc Kiến Minh. Có thể thấy cậu đối với Thanh Tố là đã ấp ủ kế hoạch từ rất lâu rồi. Vậy nên chú mới từng kế tiệu kế ép Thanh Tố đến bên cạnh tôi. Quả nhiên là Thanh Tố không làm tôi thất vọng. Ba ơi, ba vậy mà lại tính kế con. Ba làm vậy là vì con. Có người chồng như luật sư Lãnh, con không hài lòng sao? Không hài lòng. Hai con cáo già này dàn cảnh gài bẫy tôi. Chuyện này chưa xong đâu, Thanh Tố. Lâm tiên sinh. Thanh Tố. Lâm Thanh Tố. Anh lừa tôi. Anh lừa tôi. Thanh Tố. Thanh Tố. Không sao chứ? Đừng nói chuyện với tôi. Giận rồi. Thôi, đừng giận nữa. Biết sai rồi. Tôi không nên giấu em. Anh giấu tôi lâu như vậy, còn cố tình giấu tôi nữa. Phải, là cố ý. Hơn nữa là âm mưu đã lâu. Em không có chuyện gì giấu tôi sao? Dĩ nhiên là không. Vậy còn đứa bé thì sao? Lúc ở bệnh viện, tại sao lại cố tình giấu tôi? Hay là em không muốn? Dĩ nhiên là không. Tôi không muốn con tôi sinh ra trong một gia đình không trọn vẹn. Nó sẽ được sinh ra trong một gia đình rất ấm áp. Thanh Tố, cảm ơn em. Là em và gia đình em đã cho tôi tình yêu mà tôi chưa từng có. Ai nói muốn lấy anh chứ? Chúng ta kết hôn theo hợp đồng. Lâm tiểu thư không xem hợp đồng tiền hôn nhân sao? Chỉ cần chúng ta kết hôn, toàn bộ tài sản của tôi đều là của em, bao gồm cả tôi. Anh là đồ điên. Tôi không điên, chỉ là yêu em đến nhập ma thôi. Lãnh phu nhân, mong được chiếu cố trong suốt quãng đời còn lại.